L'anatomie du cerveau elle est un petit peu compliquée. Giải phẫu của phần thần kinh của não thì nó hơi phức tạp. C'est important de la connaître. Nhưng mà cái chuyện mà chúng ta hiểu cái giải phẫu đó là rất quan trọng. Quand on trouve une lésion dans le cerveau, il faut savoir dire à quel endroit elle est précisément. Và khi chúng ta thấy một cái hình ở trên não như thế này thì chúng ta cần phải biết chính xác là nó ở vị trí nào của não. Dans le cerveau, il y a des zones qui ont des fonctions différentes. À chaque endroit du cerveau correspond une fonction différente. Thì mỗi cái vùng của não như vậy thì nó có một cái chức năng khác nhau, cho nên khi chúng ta thấy cái thương tổn chúng ta phải biết là cái vùng đó là cái chức năng là gì. Là par exemple c'est une coupe coronale du cerveau comme ça. Đây là một cái lá cắt corona theo mặt thẳng trán. On vous montre le cortex moteur, le cortex qui sert à fabriquer les mouvements. Ở đây thì chúng ta thấy cái vỏ não này là vỏ não vận động, tức là thực hiện các cái động tác. Donc il y a la face interne du cerveau, en haut du cerveau, à la face interne, il y a le cortex qui commande les mouvements du pied, de la jambe. Ở đây chúng ta thấy ở mặt trong và phía trên của não thì vùng vỏ não này nó chi phối cho cái phần chân, cái phần cẳng chân. À la face externe du cerveau, il y a la zone qui commande les mouvements de la main. Ở trên cái mặt ngoài của cái vòm não này thì cái này là phần vỏ não vận động chi phối cho cái phần bàn tay. En dessous, ça sert à faire bouger la bouche, par exemple. Xuống phía dưới chút là đây là cái vùng chi phối cho vận động của cái miệng. Donc, il faudra toujours voir si la lésion peut expliquer les symptômes du malade. Và tiếp theo nữa thì chúng ta cũng cần phải biết là cái thương tổn này có phải là cái thương tổn gây ra cái triệu chứng trên lâm sàng của bệnh nhân không? Cette petite lésion est dans le cortex moteur ici. Đây là một cái thương tổn nằm trong cái vỏ não vận động. L'endroit qui commande les mouvements de la main. Cái vùng này là vùng chi phối của bàn tay, vận động của bàn tay. Qui peut expliquer des troubles des mouvements de la main, une paralysie de la main par exemple. Như vậy thì nếu mà cái thương tổn này thì mình có thể giải thích được cái triệu chứng trên lâm sàng là bệnh nhân yếu cái bàn tay, làm những cái động tác của bàn tay không có được. Alors une des erreurs les plus fréquentes chez les plus jeunes, chez les internes qui débutent, c'est une mauvaise localisation des lésions. Cái sai lầm, cái khuyết điểm của các cái bạn bác sĩ trẻ, các bạn nội trú khi mà bắt đầu làm những cái này là mình định vị sai cái thương tổn là nó là ở cái vùng nào. Je vous rappellerai comment on peut se localiser précisément dans le cerveau. Và tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sao chúng ta có thể định danh được cái vị trí, từng cái vị trí đó nó tên là gì. On peut reconnaître les différents lobes du cerveau en regardant la forme des sillons. Chúng ta thấy là cái não nó có nhiều cái thùy và ở trên cái não thì nó có nhiều những cái rãnh não. Et puis parfois les lésions elles ont une certaine forme particulière, la forme d'un territoire artériel. Và nhiều khi cái thương tổn của chúng ta nó có cái dạng đặc biệt, ví dụ như là nó có một cái dạng nó nằm trong vùng chi phối của một cái động mạch nào đó. Pour un patient avec une lésion qui a la forme d'un territoire artériel, et si les symptômes ont un début brutal, on pensera à un accident vasculaire cérébral. Khi mà chúng ta thấy trên cái hình ảnh thương tổn nằm trong vùng chi phối của một cái động mạch và trên lâm sàng cái biểu hiện, cái triệu chứng nó xảy ra một cách đột ngột thì chúng ta có thể nghĩ đây là một cái tai biến mạch máu não. Vous savez tous qu'il y a dans le cerveau il y a deux hémisphères cérébraux. Trong cái hệ thần kinh thì chúng ta cái não thì chúng ta có hai bán cầu đại não. Ils sont séparés par la faute du cerveau ici de la dure mère. Hai bán cầu đại não này thì nó được phân cách bởi một cái vách ở bên giữa này, đó là cái liềm đại não ở giữa. Les deux hémisphères cérébraux ils sont à l'étage sus-tentoriel. Thì cái phần bán cầu đại não thì nó ở phần trên lều. À l'étage sous-tentoriel on a le cervelet. Et entre les deux il y a la tente du cervelet, c'est aussi de la dure mère. Ngoài ra thì chúng ta có cái phần gọi là phần dưới lều hay là phần ở hố sao, thì đó là cái tiểu não. Thì ở đây chúng ta có cái lều tiểu não ngăn cách giữa cái phần trên lều và dưới lều. Et le cerveau se continue par la moelle épinière, puis par les nerfs périphériques, les nerfs rachidiens. Tiếp tục ở phía dưới của cái não thì chúng ta có cái tủy sống và các cái rễ dây thần kinh. C'est un seul organe. Le cerveau et la moelle épinière, c'est un seul organe. Ce sont les mêmes cellules qui se continuent. Cả cái não cũng như là cái tủy thì nó là một cơ quan duy nhất thôi. Cái cấu trúc về tế bào của hai phần này là giống nhau. Donc on va voir de dehors en dedans les différentes structures. Chúng ta sẽ đi từ trên xuống dưới và từ ngoài vào trong các cái cấu trúc. Le cerveau, c'est un organe qui est très fragile. Cái não là một cái cấu trúc rất là dễ bị hư. Il est
protégé par l'os, les structures osseuses. Cho nên là cái não nó được bảo vệ bởi cái hộp sọ cứng ở bên ngoài, đó là cái phần xương. Vous savez qu'au niveau de l'os, il y a 3 couches. Il y a la table externe, le diploé, la table interne. Thì các bạn để ý là trong cái sọ này mình sẽ có 3 lớp. Ở ngoài là cái bản ngoài của sọ, cái tủy xương sọ là diploé và cái bản trong của sọ. Ensuite, il y a la dure mère qui est une membrane très épaisse qui est collée à l'os. Tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ có một cái lớp gọi là cái màng cứng. Thì phần màng cứng này nó dày và nó dính sát vào trong xương sọ. Cette dure mère elle présente des replis. Ici, il y a la faute du cerveau, ici la tente du cervelet. Ngoài ra thì chúng ta cũng biết là cái màng cứng này nó có những cái nếp gấp. Thì thí dụ ở đây nó là một cái nếp gấp, đó là cái liền đại não. Và ở đây có một cái nếp gấp khác là lều tiểu não. Elle forme aussi la paroi des grosses veines du cerveau, les sinus veineux. Ngoài ra nữa thì ở đây nó tách ra thành 2 cái lá là để trong chỗ này thì mình sẽ có các cái xoang tĩnh mạch. Ici on a le sinus longitudinal supérieur, ici le sinus latéral. Ở đây chúng ta sẽ có xoang tĩnh mạch dọc trên và ở đây chúng ta sẽ có xoang bên. Alors, entre la dure mère et le cerveau, il y a le liquide céphalorachidien. Giữa cái màng cứng của não và cái nhu não thì đây chúng ta sẽ có cái dịch não tủy. Permet d'amortir les chocs quand on bouge la tête. Mục đích của cái dịch não tủy này là để bảo vệ cho cái não bớt những cái chất động khi cái đầu chúng ta nó lắc lư. Le liquide céphalorachidien il est fabriqué dans les ventricules, les cavités qui sont à l'intérieur des hémisphères cérébraux. Cái dịch não tủy đó được tạo ra ở trong các cái não thức, đó là những cái khoang trống ở bên trong của cái nhu não. Vous savez que dans le cerveau, il y a la substance grise et la substance blanche. Ngoài ra các bạn để ý là trong cái não thì chúng ta sẽ có cái phần chất xám và cái phần chất trắng. Alors, à la surface du cerveau, il y a la pimère, c'est une membrane très fine. Ngoài ra thì sát ở trên cái bề mặt của não này thì chúng ta có lớp một cái gọi là cái lớp màng nuôi, màng mềm, thì nó là cái lớp rất là mỏng ở trên bề mặt của não. La dure mère elle est collée à l'os et la pimère elle va jusqu'au fond des sillons. Cái màng cứng thì nó dính sát vào xương sọ, trong khi đó thì cái màng nuôi thì nó ở sát cái bề mặt của não và nó đi theo các cái rãnh não. Quand on aurait une méningite, on peut avoir un épaississement de la pimère jusqu'au fond des sillons. Thì các bạn để ý thấy là chúng ta có những cái nếp của cái màng nuôi nó cũng đi theo các cái rãnh não. Alors le cortex c'est de la substance grise. Vỏ não là chất xám. Vous voyez que le cerveau présente de nombreux plis, des circonvolutions, des sillons. Ở đây thì chúng ta thấy là cái não có nhiều cái nếp gấp, có những cái hồi não, những cái cuộn não. Permet d'augmenter la surface du cerveau. Mục đích là để làm tăng cái diện tích bề mặt của vỏ não. Le cerveau des êtres humains, il a plus de sillons, de circonvolutions que les autres animaux. Thì cái vỏ não của người á, thì nó sẽ có nhiều nếp gấp hơn là cái vỏ não ở động vật. La surface, elle fait 2 mètres carrés. Si on déplie, c'est très grand. 2 mètres carrés. Tổng diện tích của vỏ não là 2 mét vuông. Dans le cortex, il y a les neurones, ce sont les cellules les plus importantes du cerveau. Ở trong cái vỏ não đó thì chúng ta sẽ có cái neuron là thân tế bào thần kinh, là cái phần quan trọng nhất của cái thần kinh. Ces corps cellulaires ils vont donner des axones, des fibres nerveuses. Sau đó thì từ cái thân tế bào thần kinh thì chúng ta sẽ có những cái sợi trục, những cái sợi thần kinh. Tous les neurones qui servent à une certaine fonction, par exemple bouger la main, ils vont donner des axones qui vont se couper en un même faisceau. Thì những cái neuron mà nó có cùng một chức năng, ví dụ như là những cái neuron mà vận động chi phối cho các cái động tác đó, thì sau đó thì nó có cái sợi trục, thì những cái sợi trục của những neuron mà có cùng chức năng như vậy á, thì nó sẽ hợp lại thành cái bó sợi thần kinh. Autour des axones, il y a de la myéline. Xung quanh của cái bó sợi thần kinh thì chúng ta sẽ có cái bao myelin. C'est pour ça que la substance blanche est blanche. La myéline se donne la couleur blanche du sang. Lý do là tại sao chúng ta gọi là cái chất trắng là vì cái myelin đó có màu trắng. Alors on verra qu'on peut faire de l'imagerie des faisceaux de substances blanches avec les séquences de diffusion par exemple. Thì chút lát nữa chúng ta sẽ coi về cái phần hình ảnh học, chúng ta có thể xác định các cái hình ảnh học của các bó sợi bằng cái kỹ thuật là diffusion chẳng hạn. Je passe rapidement sur les différents os. Tôi nói nhanh một chút về các cái xương của sọ. On a l'os frontal, on a l'os pariétal, l'os temporal, l'os occipital. Xương trán, xương đính, xương thái dương, xương chậm. En arrière de l'orbite, il y a le sphénoïde.
Sau cái hốc mắt thì chúng ta sẽ có cái xương bướm. Donc ces os sont séparés par des sutures. Các bạn thấy là giữa hai cái xương á, thì chúng ta sẽ có cái khớp. Chez le fœtus, chez le bébé, les sutures elles sont ouvertes. Đối với em bé nhỏ thì cái khớp này nó có thể còn hở một chút. Ça permet au cerveau de pouvoir grandir sans être gêné par l'os. Thì mục đích là để cho cái não nó có thể lớn lên mà không có bị cái sọ nó chèn ép. Et ça permet aussi de faire l'échographie transfrontalière chez le bébé. Và cũng vì vậy mà chúng ta có thể làm cái siêu âm xuyên thóp ở các em bé. On peut passer par la grande frontalière. Ici, chez le bébé, il y a un grand trou parce que les os sont pas soudés. Thì ở bé đó, thì cái phần cái khớp ở trên đây nó có để làm cái thóp, thì chúng ta sẽ làm cái siêu âm xuyên qua cái thóp. Et on en parlera demain. C'est un examen qui est très facile à faire. Ngày mai thì chúng ta sẽ nói cái kỹ thuật này, thì nó là một kỹ thuật rất là dễ thực hiện. Il y a beaucoup d'enseignements sur le cerveau de l'enfant. Thì cũng có nhiều cái lớp để dạy cái cách làm cái siêu âm qua thớp. Vous savez tous faire une échographie. Vous savez tous faire une échographie transfrontalière. Bạn nào mà biết làm siêu âm thì đều có thể làm cái siêu âm xuyên thóp được hết. Alors au niveau de la base du crâne, il y a différents trous. Ở phần nền sọ thì chúng ta có nhiều cái lỗ. Là, il y a le trou occipital, le foramen magnum, qui laisse passer la jonction entre le cerveau et la moelle épinière. Ở giữa cái lỗ lớn này chúng ta gọi là lỗ chậm, là cái nơi mà tiếp giáp giữa cái phần não ở trên và phần tủy ở bên dưới. Il y a des trous qui laissent passer les vaisseaux. Và có những cái lỗ để cho các cái mạch máu đi qua. Il y a la carotide interne, par exemple, qui va passer dans le rocher, qui va sortir par ici, par le trou déchirant antérieur. Ví dụ như ở đây thì chúng ta biết trong này chúng ta có cái ốc động mạch cảnh, thì cái động mạch cảnh nó sẽ đi vào đây, nó đi vào trong cái xương đá và nó sẽ ra đây, chúng ta gọi là cái lỗ rách trước. Il y a les veines qui vont ressortir du cerveau, qui vont faire sortir le sang veineux de la tête. Ici, le trou déchiré postérieur. Ở đây như vậy chúng ta có cái lỗ rách sau, tức là cái lỗ tĩnh mạch cảnh, thì máu ở trong sọ nó sẽ đi ra qua cái lỗ này. Et puis il y a des trous qui laissent passer les nerfs crâniens. Và ngoài ra còn có những các cái lỗ phía trước để cho các cái dây thần kinh sọ đi qua. Par exemple, les fibres du nerf olfactif passent au niveau de la lame cribée de l'ethmoïde en avant. Là. Ví dụ như là ở đây chúng ta có cái lỗ của cái tấm sàn, thì ở qua đó thì nó có các cái dây khứu, những cái nhánh của dây thần kinh khứu. Le nerf optique qui passe par le canal optique. Ở đây dây thần kinh thị sẽ đi qua cái ống thị giác. Là-dessous, il y a la fissure orbitaire supérieure qui laisse passer les nerfs qui font bouger les yeux. Ở đây chúng ta có theo ống mắt trên thì sẽ có các cái dây vận nhãn đi qua. Là, il y a le condyolitif qui laisse passer le nerf facial qui sert à bouger la figure et le nerf auditif pour l'audition et le. Đây chúng ta có ống tay trong thì sẽ có dây thần kinh mặt để chi phối các cái cơ của mặt, và có cái dây thần kinh tiền đình ốc tai. On voit très bien les différents trous de la base du crâne au scanner en fenêtre osseuse. Chúng ta thấy những cái lỗ nặng ở sàn sọ này rất rõ trên cái hình là CT. On en reparlera un peu plus tard. Về sau thì chúng ta sẽ nói chi tiết hơn. Quand vous faites un scanner cérébral, c'est toujours important de regarder les fenêtres osseuses. Khi chúng ta thực hiện một cái hình CT thì cái điều hết sức quan trọng là luôn luôn chúng ta phải xem cái hình đó ở cửa sổ xương. Il faut regarder les trous de la base du crâne, parce que parfois il y a des pathologies qui entraînent un élargissement d'un trou de la base du crâne. Và các bạn phải quan tâm đến các lỗ ở sàn sọ. Nhiều khi vì cái ở chỗ đó nó có cái thương tổn, nó làm rộng các cái lỗ ở sàn sọ. Ça pourrait être par exemple une tumeur d'un nerf, un chevalome, ou ça peut être aussi une malformation vasculaire, une fistule neurale qui peut éroder l'os, les vaisseaux dilatés peuvent éroder les trous. Ví dụ như chúng ta có một cái Schwanner, một cái u bao dây thần kinh mà của các dây thần kinh mà nó đi qua sàn sọ, nó làm rộng cái lỗ đó, hoặc là ví dụ như có một cái dị dạng mạch máu, một cái rò động tĩnh mạch hàm cứng chẳng hạn, thì nó làm bào mòn xương, nó lớn dần và nó làm bào mòn xương. Alors, c'est plus facile parfois de reconnaître en 3D que sur les coupes axiales. Nhiều khi thì nhờ cái hình 3D thì chúng ta sẽ nhận dạng dễ hơn, nhưng mà trên cái hình 2D thì chúng ta cũng thấy rất rõ. Donc, quand on suspectera une pathologie de la base du crâne, il faudra à la fois regarder les images 2D et faire des reconstructions 3D.
Thì khi mà chúng ta có những cái bất thường ở sàn sọ đó thì nếu mà để xem chi tiết hơn thì ngoài cái hình 2D chúng ta sẽ xem cái hình 3D nữa. Là, je vous rappelle rapidement les différentes sutures de la voûte. Tôi xin nhắc qua một chút xíu các cái khớp sọ ở cái vòm sọ. L'avant est ici, l'arrière est ici. Ở đây là phía trước, đây là phía sau. Donc, entre les deux os frontaux, il y a la suture métopique. Ở giữa hai cái xương trán thì người ta có một cái khớp dọc giữa métopique. Cette suture, elle est ouverte chez le fœtus, souvent elle est déjà fermée à la naissance. Déjà fermée à la naissance. Cái khớp này khi em bé mà mới sinh ra thì cái khớp này đã đóng rồi. Ici, on a la suture coronale entre l'os frontal et l'os pariétal. Tiếp theo nữa thì chúng ta có cái khớp vành, khớp coronal là giữa xương trán và xương đính. Ici, on a la suture sagittale entre les deux os pariétaux. Chúng ta có cái khớp dọc giữa ở giữa hai xương đính. Ici, on a la suture lambdoïde entre l'os occipital et les os pariétaux. Tiếp theo nữa chúng ta có cái khớp lambda là ở giữa xương đính và xương chỏng. Ici, il y a la grande fontanelle, c'est le trou le plus large chez le bébé. Ở đây chúng ta sẽ có cái thóp trước, đó là cái thóp mà lớn nhất ở em bé. C'est par là qu'on fait l'échographie transfontanellaire, on pose la sonde sur ce trou et puis on regarde d'avant en arrière. Đây là cái nơi, cái vị trí mà chúng ta để cái đầu dò của cái siêu âm. Xuyên qua cái lỗ này thì chúng ta sẽ khảo sát các cấu trúc bên trong của não ở phía trước, ở phía sau. Ici, il y a une petite fontanelle, on peut aussi essayer de faire l'échographie par ici, mais c'est plus difficile, c'est plus petit. Ở phía sau này chúng ta có một cái thóp sau nữa, thì cái thóp sau này nó nhỏ cho nên là làm siêu âm xuyên qua cái thóp này cũng được, nhưng mà nó khó tại vì nó nhỏ. Alors, parfois il y a des malformations, parfois la suture se ferme trop tôt, et ça va entraîner une déformation du crâne, une craniosténose. Có những cái trường hợp là bị dị dạng, thì trong trường hợp đó là giả sử như cái khớp sọ này nó đóng sớm quá, nó đóng lúc sinh ra nó đã đóng rồi, vì vậy nó làm cho cái não nó bị, làm cho cái sọ nó bị biến dạng. On en parlera demain aussi. Ngày mai chúng ta cũng sẽ học về những cái trường hợp mà sọ mà đóng sớm, hẹp sọ. Je passerai très vite sur les radiographies simples du crâne. Tôi cũng nói rất nhanh về các X-quang của hộp sọ. On fait pratiquement pas de radiographie du crâne en neuroradiologie. Hiện nay trên thực tế hầu như là chúng ta không còn sử dụng cái phim X-quang trong cái hình ảnh học thần kinh. On peut les faire pour voir s'il y a des sinusites, par exemple, pour voir les sinus de la face. Thì trước đây chúng ta dùng những cái hình này để coi có cái viêm xoang trán hay không. On peut parfois en faire pour les craniosténoses, bien sûr. Thỉnh thoảng thì chúng ta cũng có thể hiện nay chụp cái X-quang sọ là để trong những trường hợp hẹp sọ, cái khớp sọ đóng sớm. Autrement, on fera surtout les scanners, les IRL. Còn lại tất cả thì chúng ta đều làm bằng hình CT và hình cộng hưởng từ hết. Pour les traumatismes crâniens, par exemple, les radiographies du crâne ne sont pas très utiles. Đối với chấn thương sọ não cũng vậy, cái X-quang sọ này bây giờ nó là không có còn giá trị. Si le malade va bien, il n'y a pas besoin d'imagerie. Si, après un traumatisme crânien, si le malade va bien, il n'y a pas besoin d'imagerie. S'il va mal, il faut faire un scanner tout de suite. Il ne faut pas perdre du temps à faire des radiographies. Khi mà bệnh nhân bị chấn thương sọ não, nếu mà trên lâm sàng cũng không có gì xấu hết thì cũng không cần làm hình ảnh học. Nhưng mà nếu mà bệnh nhân trên lâm sàng có những cái biểu hiện xấu, những cái dấu hiệu không tốt thì là lập tức chúng ta chụp cái hình CT chứ không có mất thời giờ để đi làm cái X-quang sọ. Bon, je vais montrer un peu plus en détail les méninges. Tôi nói một chút chi tiết về màng não. Donc, la dure mère, elle est collée à l'os. Cái màng cứng thì nó dính sát vào trong xương sọ. Donc elle se sépare par endroits pour donner les parois des sinus veineux, ici le sinus latéral. Ở đây thì thỉnh thoảng các bạn thấy có những cái chỗ mà hai cái lá màng cứng nó tách ra thì đó là nó tạo thành cái thành của các cái xoang của màng cứng. Cụ thể ở đây là chúng ta có xoang bên. Donc la dure mère, elle est très épaisse. Màng cứng thì nó rất dày. Elle tapisse l'os partout au niveau du crâne. Cái màng cứng đó nó lót khắp nơi hết ở trong mặt trong của cái sọ. Au niveau de la convexité, au niveau de la base du crâne. Cái màng cứng này nó ở cái phần vòm não, ở trên cái mặt trong của cái vòm sọ. Và ngoài ra cái màng cứng này nó cũng lót luôn ở sàn sọ. Ici on a enlevé la tente du cervelet, elle est attachée sur les rochers. Ở đây các bạn thấy là có cái lều biểu não, thì cái lều biểu não vậy thì nó bám vào bờ trên của xương đá.
Durmer forme aussi la paroi des sinus caverneux sur les côtés de la celle turcique. Ở đây thì các bạn thấy cái màng cứng này nó bọc ở hai bên của cái xoang hang, tức là ở hai cái thành bên của cái hố yên. Elle se continue jusqu'au niveau du globe oculaire autour du nerf optique. Cái màng cứng này nó liên tục xuống dưới cái phần hốc mắt và nó đi theo luôn cả cái bao dây kinh thị. Une des tumeurs les plus fréquentes chez l'adulte, c'est le méningome, c'est une tumeur de la Durmer. Ở những cái u não, một trong những cái u não mà thường gặp nhất ở người lớn á, là mình gọi là meningome, là cái màng não, thì là xuất phát từ cái màng cứng này. On peut avoir des méningomes au niveau de la convexité, au niveau de la base du crâne, au niveau du nerf optique. Vì cái màng cứng ở khắp nơi cho nên chúng ta có thể có u màng não ở cái phần vòm não, cũng có thể u màng cứng ở phần sàn sọ, ở những cái phần ở xương đá như thế này, ở hốc mắt. Là, au niveau de la faute du cerveau, la tente du cervelet. Có thể u màng não ở cái liền đại não hoặc là ở lèo tiểu não. Et plus rarement dans la colonne, puisque la Durmer descend jusqu'en S1, S2. Và nhiều khi là nó có những cái u mà của màng tủy luôn. Đó, thì những cái u màng tủy đó nó có thể xuống rất thấp ở S1, S5. Alors, on a la faute du cerveau, la tente du cervelet. Đây là cái liền đại não và đây là cái lèo tiểu não. Ici on a le dessin des veines qui passent à l'intérieur de la Durmer. Và các bạn để ý là chúng ta có các cái xoang tĩnh mạch, các xoang tĩnh mạch này nó nằm trong hai cái lớp, hai cái lá của cái màng cứng. Donc, le sinus longitudinal supérieur il reçoit le sang par des veines corticales qui drainent les hémisphères cérébraux. Đây là xoang tĩnh mạch dọc trên, thì xoang tĩnh mạch dọc trên nó sẽ nhận máu từ các cái tĩnh mạch vỏ não, là máu của hai cái bán cầu đại não. Les sinus latéraux ils drainent le cervelet puis un peu les lobes temporaux. Ở đây chúng ta có cái xoang bên thì sẽ nhận máu của thùy chẩm và của cái phần của cái phần tiểu não và của cái phần thái dương. Ici on a le sinus droit qui reçoit le sang qui vient de la partie profonde du cerveau. Ở đây chúng ta sẽ có cái xoang tĩnh mạch thẳng, thì xoang tĩnh mạch thẳng sẽ nhận máu của các cái cấu trúc sâu của não. Le sinus droit il va drainer les veines qui vascularisent les thalamus par exemple, ce qui est autour des ventricules. Ví dụ như là những cái cấu trúc sâu đó là nó nhận máu của đùi thị và những cái cấu trúc mà cạnh hậu thất hai bên. Quand une veine se bouge, qu'on a une thrombophlébite, on aura des lésions parenchymateuses dans le territoire drainé par la veine qui est bouchée. Khi mà chúng ta có một cái cục huyết khối ở trong các cái tĩnh mạch hoặc trong xoang tĩnh mạch thì chúng ta sẽ có một cái thương tổn của não ở trong cái vùng mà nhận máu của cái tĩnh mạch này. Chúng ta có cái huyết khối tĩnh mạch là viêm tắc mạch não. Alors ici c'est la surface du cerveau, on a enlevé la Durmer, on voit la pimère, qui est une membrane très fine. Ở trên bề mặt của não thì chúng ta sẽ có cái lớp màng nuôi. Màng nuôi là một cái màng rất mỏng và nó dính vào trong cái mô não. Elle se déchire quand on la touche, c'est comme du papier à cigarette mouillé collé sur le cerveau. Khi mà cái lớp màng nuôi này nó rất mỏng và nó dính sát vào trong cái mô não, nó giống như là gọi là cái giấy quấn thuốc lá mà nó bị ướt và nó dính lên trên cái bề mặt não vậy. Alors là, il y a un dessin qui montre les vaisseaux qui passent à l'intérieur du cerveau. Là, on a le cortex, il y a la profondeur du cerveau. Ở đây cho các bạn thấy cái sơ đồ về những cái mạch máu đi vào trong cái não. Thì ở đây là cái phần vỏ não, thì ở đây mình có cái rãnh não. Thì các cái mạch máu não á, nó đi sát tận luôn ở đáy của các cái rãnh não. Ici on a dessiné la Durmer, ici la pimère. Ở đây là màng cứng và ở đây là chúng ta sẽ có cái màng nuôi. Entre les deux, il y a des petites membranes, c'est l'arachnoïde, on ne la voit pas en imagerie. Giữa cái màng cứng và cái màng nuôi này thì đây chúng ta có một cái lớp màng ở đây, nó là cái màng nhện. Cái màng nhện chúng ta không có thấy được ở trên hình ảnh học. Alors, autour des cerveaux, il y a la pimère qui va jusqu'en profondeur, autour des petits vaisseaux, les artères et les veines à l'intérieur du cerveau. Đó, thì chúng ta biết rằng là đi dọc theo cái bề mặt vỏ não thì chúng ta có cái màng nuôi, thì cái màng nuôi đó nó đi dọc suốt quanh cái mạch máu này đến tận cái rãnh đáy của cái rãnh não. L'espace entre le vaisseau et le cerveau, on appelle ça les espaces de Kirchhoff romain. Đó, thì cái khoảng giữa
mô não với tới cái thành mạch máu thì chúng ta gọi là cái khoảng quanh mạch máu bị Schönroman. Il y a des pathologies qui vont toucher spécialement les espaces de Virchow commun. Thường thì nghĩa là ít khi nào mà có bệnh ở những cái vị trí mà cái khoảng bị Schönroman này. Par exemple, dans la cryptococcose ou des complications du sida, on peut avoir des dilatations des espaces de Virchow commun. Thì trong trường hợp bệnh lý mà nhiễm Cryptococcus thì nó sẽ làm giãn cái khoảng bị Schönroman này. Certaines maladies chez le bébé, des maladies génétiques, des maladies métaboliques, qui vont aussi donner des élargissements des espaces de Virchow Một commun. số bệnh rối loạn về chuyển hóa ở bé sơ sinh thì cũng có thể làm rộng cái khoảng bị Schönroman này. C'est très utile en neuroradiologie de regarder quelles structures sont touchées. Ça permet d'orienter le diagnostic, de savoir quel type de pathologie on va chercher. Đối với hình ảnh học thần kinh đó, thì một cái điều hết sức là quan trọng là chúng ta sẽ xem cái thương tổn này nó xuất phát từ cái cấu trúc nào. Thì chúng ta biết được cái cấu trúc nào bị bệnh thì chúng ta có thể như là gom nó về một số những cái bệnh lý. Là, ce sont des images en cours où on voit les espèces de Virchow-Robin qui sont trop larges à l'intérieur du cerveau. On les voit aussi en IRM ici. Đây là cái lát cắt mà giải phẫu tử thi đó, thì chúng ta thấy đây là những cái chỗ mà cái khoảng quanh mạch máu bị Schönroman này nó rộng và chúng ta có thể thấy được trên hình cộng hưởng từ. Souvent, on les voit un petit peu trop bien. Chez les personnes âgées, ils peuvent être élargis. Ces petits traits comme ça sont des espaces de Virchow-Robin un peu dilatés. Thỉnh thoảng thì trên hình cộng hưởng từ chúng ta cũng có thể thấy những cái đường, những cái vệt như thế này. Ở cái người lớn tuổi thì đó cũng là một dạng những cái khoảng bị Schönroman. Parfois, il donne des petites images kystiques qui sont normales, qu'il ne faut pas confondre avec une lacune ischémique, par exemple. Thì các bạn cần phải phân biệt đây là dạng một cách bình thường hay là đó là cái hình mà gọi là do thiếu máu nuôi mà dạng đổ khuyết. Là, c'est pas normal, c'est juste pour vous montrer les passes, les espaces de Virchow-Robin. Đây là một cái trường hợp không còn là bình thường nữa, tôi cho các bạn xem một cái trường hợp bệnh lý là những cái khoảng bị Schönroman ở trong các men sáp này nó giãn lớn. C'est un enfant qui a une mucopolysaccharidose, c'est une maladie génétique. Đây là một cái em bé mắc cái bệnh mucopolysaccharidose thì nó là một cái bệnh về gen. Il manque une enzyme qui va transformer un produit en un autre. Nó thiếu một cái enzyme, cái enzyme này nó để biến đổi từ cái chất này sang một cái chất khác. Le produit qui n'est pas transformé, il va s'accumuler dans les espaces de Virchow-Robin, ça va donner ces images. Thì vì nó thiếu cái enzyme cho nên là một cái chất ban đầu đó nó không có được chuyển thành chất khác, và như vậy thì nó sẽ tích tụ lại ở trong những cái men sáp trung ương mà nó tạo nên những cái hình như thế này. Ça va jusque-là? Cho tới đây thì các bạn thấy được không? Nếu mình có câu hỏi thì các bạn cứ giơ tay lên mình hỏi liền để giống như là mình viết điểm từng phần vậy. On va voir un peu plus en détail l'anatomie du cortex cérébral. Bây giờ chúng ta sẽ nói chi tiết hơn một chút về cái giải phẫu của vỏ não. Quand on trouve une lésion, il faudra savoir pouvoir dire si elle est dans le lobe frontal, dans le lobe pariétal par exemple. Khi chúng ta thấy một cái thương tổn ở trên não thì chúng ta cần phải xác định cái thương tổn này nằm ở thùy trán hay nằm ở thùy đính. Est-ce qu'elle touche le cortex moteur, le cortex sensitif, les zones qui interviennent dans le langage? Cái thương tổn này có nằm ở trong cái vùng vỏ não vận động hay nằm trong vùng vỏ não cảm giác hay nằm trong cái vùng mà về ngôn ngữ. C'est important en mode chirurgie ou éventuellement en embolisation pour préciser le risque lié au traitement. Cái điều đó nó hết sức quan trọng, tại vì nếu mà bác sĩ điều trị là phẫu thuật viên hay là người ta có cái ý định là điều trị gây tắc mạch thì người ta cần phải biết là khi người ta làm những cái động tác điều trị như vậy thì nó có cái nguy cơ gì. Alors vous savez que c'est un peu compliqué, il y a 5 ou 6 lobes cérébraux par hémisphère cérébral. Thì chúng ta thấy rằng là cái não nó cũng hết sức là phức tạp. Các bạn thấy ở đây chúng ta có thể có khoảng 5-6 cái thùy não. Le lobe frontal, le lobe pariétal, le temporal, le occipital, le insula. Ở đây các bạn thấy những cái quen thuộc, chúng ta sẽ có cái thùy trán, thùy đính, thùy thái dương, thùy chẩm và cái thùy đảo. Il y a certains qui parlent de lobe limbique pour
servent à la mémoire. Ngoài ra nữa thì có một số tác giả thì người ta gọi là thùy điền, hệ điền, thì chúng ta sẽ làm cái tập hợp của nhiều các cấu trúc khác nhau. Những cái cấu trúc này nó sẽ phụ trách về cái trí nhớ. Les différents lobes ils sont séparés par des scissures, des sillons très larges. Các cái thùy não này nó sẽ được ngăn cách nhau bởi những cái gọi là những cái khe, những cái rãnh rộng. La vallée sylvienne elle va séparer en haut le lobe frontal et le lobe pariétal et en bas le lobe temporal. Thì thứ nhất là mình gọi là cái thung lũng Xinjiang hoặc là cái rãnh Xinjiang, tức là rãnh bên. Thì cái rãnh bên này á, ở phía trên là thùy trán và ở phía dưới là thùy thái dương. Le sillon central ou sillon de Rolando il va séparer le lobe frontal et le lobe pariétal. Tiếp theo nữa chúng ta sẽ có cái rãnh trung tâm hay còn gọi là rãnh Rolando. Thì phía trước của rãnh Rolando là thùy trán, phía sau của rãnh Rolando là thùy đính. Vous devez tous savoir reconnaître le sillon de Rolando. Các bạn bắt buộc phải biết, phải nhận dạng ra được vị trí của cái rãnh Rolando. On va se repérer dans le cerveau en commençant par repérer le sillon de Rolando et ensuite on pourra voir les autres sillons et on saura exactement où on est. Thì lát nữa chúng ta sẽ xem cái cách chúng ta xác định cái rãnh Rolando như thế nào, và từ cái rãnh Rolando đó chúng ta sẽ xác định các cái rãnh khác. Alors après, dans chaque lobe, par exemple le lobe frontal, il y a différentes circonvolutions. Ở trong một cái thùy thì chúng ta sẽ có các cái hồi não. Dans le lobe frontal, juste en avant du sillon de Rolando, il y a le gyrus précentral, c'est le cortex moteur. Ở thùy trán thì ngay trước cái rãnh trung tâm, trước rãnh Rolando là chúng ta sẽ có cái hồi trước trung tâm. Thì đây là cái hồi rất là quan trọng, tại đây là cái phần mà nó phụ trách về cái phần vận động. Plus en avant, de haut en bas, il y a le gyrus frontal supérieur, frontal moyen, frontal inférieur. Và phía trước cái hồi mà trước trung tâm thì chúng ta sẽ có các cái hồi khác, hồi trán trên, hồi trán giữa, hồi trán dưới. Ils servent notamment au langage. Và những cái hồi này thì nó sẽ phụ trách về cái phần ngôn ngữ. Donc ces différentes circonvolutions sont séparées par des sillons. Thì các cái hồi não này nó cũng được ngăn cách bởi các cái rãnh. Entre deux circonvolutions, il y a des faisceaux qui font communiquer les différentes circonvolutions. Và để liên lạc giữa các cái hồi não với nhau thì chúng ta có các bó sợi thần kinh. Par exemple, entre le cortex moteur et le cortex sensitif, il y a un petit faisceau qui fait communiquer les deux. Ví dụ như là giữa cái phần mà các cái hồi về vận động và các hồi về cảm giác thì nó cũng có các cái bó sợi để liên lạc với nhau. Facile, non? Thấy dễ không? Alors ça, c'est dans les livres. Les lobes, ils sont en couleur. Cái hình này là cái hình trong sách á, thì mình thấy cái não này nó có màu, cái này trong sách thôi. Dans la réalité, ils sont tous de la même couleur. Trên thực tế thì tất cả các cái thùy này nó đều có cùng một màu. Là, entre le lobe frontal et le lobe pariétal, il y a le sillon de Rolando ou sillon central. Thì chúng ta thấy là phía trước này là thùy trán, phía sau này thùy đính, và giữa hai cái thùy này chúng ta có cái rãnh quan trọng là rãnh trung tâm hoặc là rãnh Rolando. Juste en avant du sillon central, c'est le cortex moteur. Ngay trước cái rãnh trung tâm thì chúng ta có cái hồi trước trung tâm là phụ trách cho vận động. Juste en arrière, c'est le cortex sensitif. Và ngay sau cái rãnh Rolando là chúng ta sẽ có cái hồi này là hồi cảm giác. Alors ici, il y a les zones du langage nerveux vocal qui servent à fabriquer les mots. Ở đây là cái vùng về ngôn ngữ và cái vùng tạo ra ngôn ngữ, vùng vô ca. La partie la plus antérieure ici, ça sert au jugement, à avoir un comportement normal. Ở phần phía trước hơn một chút thì chúng ta có một cái phần nữa là phán đoán về hành vi, phụ trách về cái phần phán đoán và cái hành vi của chúng ta. Ici, le lobe occipital, ça sert à la vision. Thùy cảm là sẽ phụ trách về phần thị giác. Ça sert à voir la lumière, à voir les couleurs, à reconnaître les formes. Để nhận biết về ánh sáng, về màu sắc, về hình thái của các vật thể. Ici, on a la vallée sylvienne qui sépare en haut le lobe frontal et le lobe pariétal du lobe temporal qui est en bas. Ở đây chúng ta có một cái rãnh, chúng ta gọi là rãnh bên hay là rãnh Xinjiang hay là thung lũng Xinjiang. Thì phía trên của cái rãnh Xinjiang này là thùy trán và thùy đính, còn phía dưới rãnh Xinjiang là thùy thái dương. Par ici, il y a le cortex auditif qui sert à entendre.
Ở phía cái vùng này chúng ta có một cái vùng vỏ não về thính giác. En arrière, il y a une zone qui sert aussi au langage, qui sert à comprendre les mots. Ở phía sau một chút chúng ta có cái vùng này cũng là vùng ngôn ngữ, và vùng này là cái vùng gọi là hiểu tiếng nói. Le langage fait intervenir plusieurs régions. Như vậy thì cái phần mà phụ trách cho ngôn ngữ đó, thì có nhiều vùng ở trên não để phụ trách về cái phần ngôn ngữ. Il y a l'aire de Broca par ici qui sert à fabriquer les mots. Đây là cái vùng chúng ta gọi là vùng Broca, là cái vùng tạo ra ngôn ngữ. Il y a l'aire de Wernicke par ici qui sert à comprendre. Cái vùng này gọi là vùng Wernicke, là cái vùng hiểu ngôn ngữ. Si on a une lésion comme un accident vasculaire cérébral qui touche l'aire de Broca, on peut comprendre ce qu'on nous dit, mais on ne peut pas parler. Thí dụ như trong tai biến mạch máu não mà các bạn bị thương tổn của cái vùng này thì chúng ta hiểu được tiếng nói nhưng mà chúng ta không nói được. Si on a une lésion qui touche l'aire de Wernicke, on ne comprend pas ce qu'on nous dit. On peut parler, mais on dit n'importe quoi et on ne comprend pas ce qu'on nous dit. Nếu mà chúng ta bị tai biến mạch máu não mà bị cái vùng Wernicke á, thì người ta vẫn nói được nhưng mà người ta không hiểu được mình hỏi cái gì, và như vậy thì người ta nói viễn thiên nhưng mà không có ăn nhập gì với cái câu hỏi của mình. En neuroradiologie, c'est toujours très important d'avoir des renseignements sur les symptômes. Thì khi chúng ta giải thích một cái hình ở trên hình ảnh học thì cái điều hết sức quan trọng là chúng ta phải có những cái thông tin từ lâm sàng. C'est très important dans tous les domaines de la radiologie, mais en neuroradiologie, c'est vraiment important. Thì đương nhiên là làm hình ảnh học mà cho tất cả các cái chuyên khoa đó thì cái phần thông tin lâm sàng đó rất là quan trọng, nhưng mà riêng đối với hình ảnh học thần kinh thì cái thông tin lâm sàng đó còn quan trọng hơn nữa. Si on nous dit le patient il a une aphasie de Wernicke, on cherchera une lésion par ici. Ví dụ như lâm sàng bảo cho chúng ta là bệnh nhân có một cái gọi là mất ngôn ngữ, mất vận ngôn, aphasie mà Wernicke, thì chúng ta sẽ đi tìm thương tổn ở cái vùng này. Ça c'est la face interne du cerveau. Đây là mặt trong của não. Donc on a encore le lobe frontal en bleu. Màu xanh là thùy trán. Le lobe pariétal en vert, le lobe occipital en jaune. Màu xanh lá là thùy đính, màu vàng là thùy chậm. Il y a une circonvolution autour du corps calleux, c'est le gyrus singulaire. Ça sert à la mémoire notamment. Màu tím ở đây là thể chai. Thì cái hồi màu tím quanh cái thể chai này chúng ta gọi là hồi đai. Thì cái hồi đai này nó có góp phần ở trong cái về trí nhớ. Là on voit aussi la face interne du lobe temporal. La face interne du lobe temporal sert aussi à la mémoire. Đây là mặt trong của cái thùy thái dương, thì mặt trong của thùy thái dương cũng là góp phần ở trong cái phụ trách về trí nhớ. Donc dans la maladie d'Alzheimer, on perd la mémoire et on aura une atrophie de la partie interne du lobe temporal. Thí dụ như trong cái trường hợp bệnh Alzheimer thì có cái teo của cái phần thùy trong của thái dương này. Alors les hémisphères cérébraux, ils sont collés entre eux par le corps calleux, ils sont reliés entre eux par le corps calleux. Hai cái bát cầu đại não nó sẽ dính với nhau qua trung gian của cái thể chai. C'est un pont de substance blanche entre les deux hémisphères cérébraux. Đó là một cái bó sợi chất trắng rất là lớn và nó nối hai cái bát cầu đại não với nhau. Ici on a le troisième ventricule. Đây là vị trí của não thứ ba. Ici on a le tronc cérébral. Thân não. Au niveau du tronc cérébral, il y a 3 étages. Thân não gồm có 3 phần. En haut, c'est le mésencéphale. Ở phần trên là cuốn não. Ici, on a le pont, la protubérance. Cái chỗ mà phình ra như thế này là cầu não. Ici, on a le bulbe rachidien, médula oblongata. Ở phía dưới này chúng ta có hàm tủy, hàm não. Après, le tronc cérébral, il se continue par la moelle épinière. Và tiếp tục của phần thân não bên dưới là phần tủy sống. Ici, on a le quatrième ventricule. Ở đây chúng ta sẽ có não thứ tư. Donc, le troisième et le quatrième ventricule, il y a l'adulte de Sylvius. Giữa não thứ ba và não thứ tư là chúng ta có cống não Sylvius. En arrière du tronc cérébral, il y a le cervelet. Ở mặt sau của thân não thì chúng ta sẽ có tiểu não. Le cervelet, il y a 2 hémisphères cérébraux cérébelleux sur les côtés et le vermis au milieu. Cái tiểu não thì nó gồm có bát cầu tiểu não ở hai bên và ở giữa là chúng ta có thùy dung, thùy nhộng. Ça, c'est juste pour vous montrer que toutes les circonvolutions ont un nom.
Ở đây chỉ cho các bạn muốn nói với các bạn rằng là mỗi một cái hồi não như thế này nó đều có tên hết, mỗi cái hồi não đều có tên hết. C'est pour rappeler l'aspect des neurones. Đây là cái hình thái của một cái neuron, là thân tế bào thần kinh. Le corps cellulaire qui est dans la substance grise. Thân tế bào thần kinh, cái neuron này là nằm ở trong chất xám. Il y a plusieurs petites ramifications, les dendrites qui font communiquer les différents neurones entre eux. Tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ có những cái nhánh như thế này, những cái nhánh, nhiều cái nhánh như thế này, gọi là cái dendrite đó. Thì những cái nhánh này nó sẽ liên kết những cái neuron, các cái neuron khác nhau. Ces dendrites, les communications entre les différents neurones du cortex, elles vont se multiplier si on fait beaucoup travailler le cerveau. Thì nhờ có những cái nhánh này mà nó sẽ liên kết các cái neuron với nhau, và như vậy thì nó làm việc rất nhiều, cái não nó phải làm việc rất nhiều. Chez le bébé, à la naissance, il n'y a pas beaucoup de communication entre les différents neurones, les différents corps cellulaires. Ở những cái não của những em bé sơ sinh đó, thì những cái nhánh này đó, nó chưa có phát triển nhiều, nó chưa có cái mối liên kết giữa các cái neuron khác nhau. Si vous faites travailler une région du cerveau, par exemple si vous êtes musicien, vous écoutez beaucoup de musique, il y a des neurones, des aires auditives qui vont se développer, il y aura beaucoup de connexions entre les différents neurones dans cette région-là. Khi mà chúng ta bắt cái não nó phải làm việc, thí dụ như là cái người nhạc sĩ đi, thì họ phải làm việc nhiều với cái âm thanh, cái tiếng nhạc, thì cái vỏ não ở cái vùng về thính giác á, thì nó sẽ phát triển nhiều hơn. Même l'épaisseur du cortex, la forme des sillons va dépendre du travail que vous faites. Si vous faites toujours travailler à la même région, cette zone elle va s'épaissir un peu. Cái bề dày của cái vỏ não cũng như là cái bề sâu của các cái rãnh não á, ở từng người nó có khác nhau, tùy theo cái người đó làm cái nghề gì, cái vùng vỏ não nào hoạt động nhiều hơn thì cái bề dày vỏ não nó sẽ dày hơn. L'information qui est fabriquée dans les corps cellulaires, elle va partir par les axones vers d'autres cellules, vers les nerfs rachidiales par exemple. Các cái thông tin mà do cái thân tế bào này nó hoạt động thì nó sẽ được chuyển tải theo các cái sợi trục để đi tới các cái neuron khác. Les neurones qui donnent des axones jusqu'au doigt de pied, ils sont très longs, ça fait plus d'1 mètre de long. Thì có những cái sợi trục, nghĩa là từ cái neuron nó sẽ có cái sợi trục, và có những cái sợi trục ví dụ như mà nó chi phối cho vận động của cái chân chẳng hạn. Như vậy thì cái sợi trục này nó rất dài, nhiều khi nó dài tới hơn 1 mét. Autour des neurones, il y a la myéline qui donne la couleur blanche à la substance blanche. Ở giữa là cái sợi trục, và xung quanh thì chúng ta thấy cái màu nâu này là cái myelin. Thì trên thực tế thì cái myelin này nó màu trắng, cho nên là chúng ta gọi là chất trắng vì nó có màu trắng. Alors là, on va voir comment on reconnaît les différents sillons. Bây giờ làm sao chúng ta có thể định danh được tên, vị trí của các cái rãnh não? C'est la partie la plus importante du cours. Đây là phần quan trọng nhất của cái bài học. Je peux vous dire que tous les jeunes inters, quand ils commencent, ils se trompent très souvent de localisation des lésions. Tôi như nãy tôi có nói với các bạn đó, các cái bác sĩ trẻ, các bác sĩ nội trú thì hay bị sai lầm trong cái việc định vị các cái rãnh não, các cái tên của các cái rãnh não. Puisque la lésion elle est frontale alors qu'elle est pariétale. Ví dụ như chỗ đó đáng lý ra nó là cái thùy trán, nhưng mà lại nói nó là thùy đính. Oui, ça peut bien qu'ils avaient fronto-pariétal. Vous connaissez tout ça? Tại vì nhiều khi không có biết chắc, cho nên là ghi trong cái tờ kết quả của mình là thương tổn ở vùng trái đính chung chung vậy. Il faut pas faire ça. Il faut dire où est la lésion. Không nên, các bạn không nên mà làm một cách chung chung như vậy. Các bạn phải nói chính xác đó là thương tổn ở đâu. Pour savoir si dans le lobe frontal comme dans le pariétal, si vous faites un scanner au IRF, vous regardez les coupes en haut de la tête. Khi mà đầu tiên nói là chúng ta phân biệt giữa thùy trán với thùy đính thì chúng ta sẽ phải coi các lá cắt từ trên xuống dưới. Vous allez essayer de reconnaître le sillon de Rolando. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm cách để xác định cái rãnh Rolando. Le sillon de Rolando, il sépare donc le lobe frontal en avant du lobe pariétal en arrière.
Chúng ta thì cách xác định cái rãnh trung tâm rãnh Rolando, tại vì trước rãnh Rolando là thùy trán mà sau rãnh Rolando là thùy đính. Il y a plusieurs critères qui permettent de le reconnaître. Có nhiều cái tiêu chuẩn để cho chúng ta xác định cái rãnh Rolando này. Souvent, sur les couples les plus hauts, ce sillon il va vers le plus près de la ligne médiane. Trên những cái lá cắt mà sát ở trên đỉnh đầu thì cái rãnh này nó hướng về phía đường giữa. Après, la circonvolution qui est en avant elle est plus épaisse que la circonvolution qui est en arrière. Các bạn để ý cái hồi não này, cái bề dày của nó đó, cái hồi ở phía trước của cái rãnh Rolando nó dày hơn là cái hồi ở phía sau. Il est encadré par deux sillons parallèles. Là, il y a un sillon précentral, là, il y a un sillon post-central. Cái hồi này ở phía trước của nó thì mình có cái rãnh trước trung tâm, và ở đây là có cái rãnh sau trung tâm. Normalement, le sillon de Rolando, il reçoit pas de sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Và chúng ta lưu ý là cái rãnh trung tâm này nè, nó không có bị cắt bởi cái rãnh nào ở phía trước hoặc phía sau. Ở đây chúng ta thấy là rãnh trước trung tâm thì nó bị cắt bởi cái rãnh này, còn cái rãnh sau trung tâm thì nó bị cắt cái này. Trong khi cái rãnh trung tâm không có bị một cái rãnh nào dọc cắt ngang nó. Là, le sillon précentral, lui, il reçoit un sillon qui vient de l'avant, c'est le sillon frontal supérieur. Đây là rãnh trước trung tâm, và cái rãnh này được gọi là cái rãnh trán trên. Et là, il y a un sillon en arrière, le sillon post-central, il reçoit un sillon, le sillon intrapariétal. Đây là rãnh sau trung tâm. Rãnh sau trung tâm này thì nó bị cắt cái rãnh này là rãnh giữa đính. D'habitude, le sillon central, il est tout droit, il ne se divise pas en deux, en haut. Thì chúng ta thấy rằng là cái rãnh trung tâm nó đi thẳng hướng vào trong đường giữa. Souvent, le sillon post-central qui est en arrière, il se divise en deux. Thỉnh thoảng thì cái rãnh sau trung tâm này ở phía trong này nó lại chia đôi. Sur la ligne médiane, juste en arrière du sillon central, il y a un petit sillon. Ici, la pars marginalis. Pars marginalis. Nếu mà chúng ta nhìn ở đây là cái đường giữa, thì cái rãnh trung tâm là đây. Ở phía sau rãnh trung tâm thường chúng ta có một cái rãnh bờ nó nhỏ như thế này ở phía sau rãnh trung tâm. Ça va? Các bạn thấy được không? Thấy rõ không? Vous devez tous savoir cette image. Các bạn cần phải thuộc lòng cái hình này. Vous faites du scanner ou de l'IRM, vous ferez tous de l'imagerie cérébrale. Vous avez besoin de cette image pour reconnaître où vous êtes. Khi các bạn làm cái hình CT hoặc hình cộng hưởng từ thì chúng ta sẽ xem xét từng chi tiết, từng cái rãnh trên cái hình này. Thì đây là những cái lá cắt tuốt ở trên đỉnh đầu. Une fois qu'on a découvert le sillon central, on peut reconnaître tous les autres sillons. Một khi mà chúng ta đã xác định được rãnh trung tâm thì chúng ta biết được hết tất cả các rãnh khác. Tất cả những cái này thì sẽ được chép đĩa cho các bạn, thì nó có chi tiết về cái phần dịch hết, thì chúng ta sẽ coi từ từ. C'est un peu dans les heures, je recherche. Nãy giờ là cho nó một chứ cho nó kinh nghiệm với nó rồi này rồi nhưng sao khỏi học. Où est le sillon central? Theo các bạn ở đây rãnh trung tâm nó nằm ở đâu? Rãnh nào là rãnh trung tâm? Alors attention, quand vous faites les coupes comme ça, le sillon il est à un certain endroit sur l'image. Quand vous faites les coupes comme ça, le sillon il est à un autre endroit dans l'image. Các bạn lưu ý ha, khi mà mình cắt cái não của mình thì tùy theo, ví dụ như nếu mình cắt cái lát cắt của mình nó dốc như thế này thì cái rãnh trung tâm nó có ở vị trí khác. Nếu cái lát cắt của mình nó dốc theo một cái hướng khác thì cái rãnh nó có thể ở cái vị trí nó sẽ thay đổi. C'est
c'est bien de faire toujours le même plan de coupe quand vous êtes au scanner. Par exemple, parallèle au palais osseux. Comme ça, vous avez l'habitude de toujours chercher au même endroit les sillons. Cho nên đó là khi mình thực hiện cái hình này á, thì mình nên luôn luôn lúc nào mình cũng làm theo một cái mặt phẳng nhất định, thì mình sẽ dễ nhận ra hơn, để mình quen cái hình giải phẫu của nó như thế nào rồi thì vous pouvez dire le plan. Par exemple, au scanner, on peut utiliser le plan parallèle au palais osseux. Thì đối với thần kinh thì ông nói là mình có thể sử dụng cái mặt phẳng của cái khẩu trái cứng. Mình chọn cái mặt phẳng của mình là đi song song với cái khẩu trái cứng. Ou bien le plan orbitoméatal qui passe par l'orbite et le condylatif. Hoặc là các bạn có thể chọn cái gọi là đường hốc mắt lỗ tai, đường hốc mắt lỗ tai. C'est parce que pareil, mais il faut toujours faire la même technique. Đó, nhưng mà nên nhớ rằng là lúc nào chúng ta cũng chọn một cái mặt phẳng cố định như vậy thì mình đọc cái hình nó mới không có bị sai, cái hình nó không có bị dốc lên hoặc là dốc xuống quá thì cái vị trí các cái rãnh nó sẽ sai. Chez un malade qui a une tumeur, si vous voulez voir si la tumeur grossit, il faut toujours faire le même plan de coupe. Sinon la tumeur n'aura pas la même taille. Si vous coupez comme ça, elle n'aura pas le même diamètre. Tại vì ví dụ như bây giờ chúng ta có một cái khối u não, bây giờ chúng ta muốn biết rằng là cái khối u đó nó có lớn lên hay không, mà nếu mà hai cái lần làm khác nhau, hai cái mặt phẳng khác nhau thì nó có thể, tại vì mình cắt chết thì có thể nó lớn lên, như vậy thì mình đánh giá sai, mình không biết chính xác rằng là cái thương tổn nó có lớn lên thật sự hay không. Alors où est le sillon de Rolando? Theo các bạn, cái vị trí của rãnh Rolando ở đâu? Để số Le dernier flash. Voilà, c'est ici. C'est le sillon qui va le plus loin vers la ligne médiane. Thì chúng ta thấy đây là cái rãnh mà nó đi xa nhất tới đường giữa. Il ne reçoit pas le sillon qui vient de l'avant ou de l'arrière. Cái rãnh này nó không có nhận một cái rãnh nào ở phía trước hoặc là một cái rãnh nào ở phía sau cắt ngang nó. Le gyrus précentral est plus épais que le post central. Thì đây là rãnh trung tâm, thì cái hồi trước trung tâm nó dày hơn là cái hồi sau trung tâm. Il n'est pas ramifié en haut, il n'a pas une forme de Y en haut. Các bạn thấy rằng ở đây nó không có cái dạng hình thị khác ở bờ trong. Juste en arrière, il y a un petit sillon, c'est la pars marginalis. Ngay sau của cái rãnh trung tâm này chúng ta có một cái rãnh bên là cái rãnh bờ. Il y a un signe dont je n'ai pas parlé, c'est qu'il y a souvent une image de boule. Donc le sillon a une forme de la lettre oméga par exemple, il y a une petite boule. Hồi nãy tôi chưa nhắc các bạn, bây giờ tôi xin nhắc. Ở đây các bạn thấy là cái rãnh trung tâm này nè, chúng ta thấy nó có một cái chỗ bầu lồi lên vậy và nó làm cho cái rãnh này có hình dạng chữ omega. Cette petite boule, c'est l'air motrice de la main. Cái chỗ lồi lên này là cái vùng vận động của bàn tay. La motrice du pied est plutôt par ici. Ça, c'est la motrice de la main. Đây là cái vùng chi phối cho vận động của bàn tay, còn đây mới là vùng chi phối cho vận động của bàn chân ở sát cái mặt trong của não. Cette petite boule, on la voit pas toujours, on la voit que d'un côté. Cái này có thể mình chỉ thấy được ở một bên thôi, cái cục tròn tròn này nè, cái chỗ lồi này nè, không phải lúc nào mình cũng thấy được cả hai bên. Ici, on a le sillon précentral, en avant du sillon central, c'est le sillon précentral. Vì đây là rãnh trung tâm, thì đây là rãnh trước trung tâm. Ça, c'est le sillon frontal supérieur. Thì chúng ta thấy cắt ngang cái rãnh trước trung tâm thì chúng ta có cái rãnh gọi là rãnh trán trên. Ça, c'est le gyrus frontal supérieur. Đây là hồi trán trên. Gyrus frontal moyen. Hồi trán giữa. En dessous, on voit pas ici, il y a un gyrus frontal inférieur. Và ở phía ngoài phía dưới nữa thì chúng ta sẽ có hồi trán dưới. Ça, c'est le cortex moteur, le gyrus précentral. Đây là vỏ não vận động hồi trước trung tâm. Ça, c'est le gyrus postcentral, c'est le cortex sensitif. Đây là hồi sau trung tâm, đây là vỏ não cảm giác. Tout ça, c'est l'orbite frontale, ça, c'est le parietal. Từ đây ra phía trước là thùy trán, từ đây ra phía sau là thùy đính. Ici, on voit pas bien, là on a le sillon post-central, on voit bien ici de ce côté. Ở phía bên này chúng ta thấy không rõ, nhưng mà ở bên này chúng ta thấy đây là rãnh sau trung tâm.
Le sillon postcentral, il reçoit un petit sillon, on voit pas bien, c'est le sillon intrapariétal ici. Ở cắt ngang cái rãnh sau trung tâm này thì chúng ta có cái rãnh giữa đít. Souvent le sillon postcentral est une forme de Y en haut, il se divise en deux, là on voit pas bien. Thỉnh thoảng thì cái rãnh sau trung tâm này ở phía trong của nó tạo thành hình chữ Y, nên trường hợp này thì chúng ta không thấy. Alors sur les coupes sagittales, c'est plus difficile de reconnaître le sillon central. Trên các lát cắt sagittal thì việc nhận diện cái rãnh trung tâm này khó hơn. Est-ce que quelqu'un sait reconnaître le sillon central sur les coupes sagittales? Có ai thấy được cái rãnh trung tâm ở đâu trên cái hình sagittal này không? Cái rãnh sâu nhất. Pour le reconnaître, il faut prendre les coupes au milieu du cerveau. Các bạn lưu ý cái rãnh để xác định cái rãnh trung tâm thì đừng có xem các cái lát cắt mà ở đường giữa. À la face interne de l'hémisphère cérébral, il y a un sillon qui va remonter jusqu'en haut de la tête. S'il y en a un seul qui est comme ça, celui-ci là. On prend les coupes de la ligne médiane. Xin lỗi, chúng ta sẽ tìm các cái lát cắt ở đường giữa. Thì ở đây chúng ta có một cái rãnh nó chạy cong, sau đó thì nó đi hướng lên trên. Donc il y a un sillon qui remonte jusqu'à la surface, ici là. Ở đây có một rãnh nó đi lên tới cái bề mặt của vỏ não. Le sillon de Rolando, c'est pas celui-là. C'est pas celui-là. Không, cái rãnh Rolando không phải là rãnh này. C'est le petit sillon qui est juste en avant. Cái rãnh phía trước á, cái rãnh nhỏ phía trước mới là rãnh Rolando, còn cái rãnh mà chạy mà lên tới bề mặt vỏ não không phải là rãnh Rolando. Ok. Vậy các bạn thấy được. Bon, après sur les côtés, on voit bien la vallée sylvienne ici. Trên các cái lát cắt mà ở bề mặt phía ngoài á, là chúng ta có cái rãnh sườn ngang này, đây là rãnh bên hoặc là rãnh sylvienne. Ici on a le lobe temporal. Phía dưới của cái rãnh bên rãnh sylvienne này là thùy thái dương. Ici on a le lobe frontal. Ở phía trên và phía trước đó là thùy trán. Alors si ça c'est le sillon de Rolando, je ne sais pas si c'est celui-là ou celui-là, il faudrait suivre à partir d'ici. En avant c'est le frontal, en arrière c'est le pariétal. Ở ngay vị trí này thì không biết chắc cái chỗ nào là rãnh Rolando, mà mình phải đi theo từ đây này. Đó, rồi mình đi theo lần theo thì ở chỗ này mình mới biết được cái nào là rãnh Rolando. Và trước rãnh Rolando là thùy trán, mà sau rãnh Rolando là thùy đính. Alors ici, est-ce qu'on est dans le lobe temporal ou dans le lobe occipital? Ở vị trí này thì chúng ta đang ở thùy thái dương hay ở thùy chẩm đây? Est-ce que vous allez dire temporo-occipital? Temporal, occipital? Như vậy thì không biết chắc thì chắc là mình biết trong tờ kết quả là ở vùng thái dương chẩm. Ça c'est très difficile, parce qu'il n'y a pas vraiment de limite entre le lobe temporal et le lobe occipital. Thật sự thì rất là khó, tại vì không có một cái rãnh nào nó ngăn cách giữa cái thùy thái dương và thùy chẩm. Il y a une limite à la face interne du cerveau, mais pas à la face externe du cerveau. Cái ranh giới giữa cái thùy thái dương và thùy chẩm thì ở mặt trong não mình có thể thấy được, nhưng mà ở mặt ngoài não thì không có. À la face du cerveau, à la face externe du cerveau, c'est les mêmes cellules qui se continuent. C'est difficile de dire si c'est temporal ou occipital. Thì các bạn thấy đây là các cái tế bào thần kinh nó liên tục với nhau, cho nên không thể phân định được ranh giới của thái dương và của đính ở đâu. Alors ça c'est une coupe coronale qui passe par le milieu de la tête. Đây là cái lá cắt corona ở mặt cẳng trán ngang qua giữa não. Donc là on a la scissure interhémisphérique avec la faute du cerveau au milieu. Ở đây chúng ta có cái rãnh liên bán cầu, có cái liềm đại não ở đường giữa. Ici on a la vallée sylvienne. Đây là thung lũng Sylvienne hoặc là rãnh bên, rãnh Sylvienne. Donc au-dessus c'est le lobe frontal par exemple. Trên cái rãnh bên này là thùy trán.
En dessous, c'est le lobe temporel. Dưới rãnh bên là tùy thái dương. Au fond de la vallée sylvienne, cette partie de cortex, c'est l'insula. L'insula. Ở đáy của cái rãnh bên này chúng ta có một cái vỏ não, thì đây là vỏ não của thùy đảo. À la partie interne du lobe temporal, il y a l'hippocampe ici qui sert à la mémoire. Ở mặt trong, ở phần trong của cái thái dương chúng ta sẽ có cái này là cái hải mã, nó sẽ phụ trách về ngôn ngữ, về trí nhớ. Le corps calleux entre les deux hémisphères cérébraux. Đây là cái thể chai liên kết giữa hai bán cầu. Vous savez qu'on a la substance grise au niveau du cortex cérébral, mais aussi au niveau des noyaux gris centraux qui sont autour des ventricules. Cái chất xám thì ngoài cái vị trí ở vỏ não, nó còn có thể ở các cái nhân gọi là nhân xám trung tâm ở cạnh các cái não thất. Il y a plusieurs noyaux gris, on verra tout à l'heure. Là, il y a le noyau codé. Có nhiều cái nhân khác nhau. Ở đây chúng ta có nhân đuôi. Là, il y a un noyau lenticulaire. Ở đây gọi là nhân đậu hay là nhân bèo. Et là, autour du troisième ventricule, il y a le thalamus. Và cạnh não thất bên hai bên thì chúng ta có đồi thị. Donc, le cerveau il se continue avec le tronc cérébral, puis la moelle épinière. Ở phía trên này là đại não, ở dưới đây chúng ta có thân não và phía bên dưới nữa là tủy sống. Ici, on a le mésencéphale, la partie haute du tronc cérébral. Phần ở phía trên cùng của thân não, đây là cuống đại não. Ici, on a la protubérance. Phần mà to nhất, đây là cầu não. Ici, le bulbe, la médula oblongata. Đây là hành tủy. Là, on voit la tente du cervelet en noir. Cái đường màu đen này là lèo tiểu não. Ici, on voit les conduits auditifs. Ở đây chúng ta có ống tay trong. Avec l'oreille interne, les canaux semi-circulaires, le vestibule. Đây là nó các cấu trúc của tay trong. Chúng ta có các cái ống bám khuyên và tiền đình. Est-ce que vous savez reconnaître toutes ces couches ici? Các bạn có nhận ra được các cái lớp ở bên này là cái gì không? Ça, c'est quoi? Cái bên ngoài này hết là cái gì? Cái màu trắng hay là gì? En blanc. Màu trắng. Non, c'est pas l'os. Các bạn nói cái này là xương, cái này không phải là xương. C'est la graisse sous la peau. Đây là mỡ dưới da đầu. Tout le monde a la graisse sous la peau, même les gens maigres. Tất cả mọi người chúng ta đều thấy được cái lớp mỡ dưới da này, kể cả cái người đó ốm gầy, chúng ta cũng thấy được cái lớp mỡ dưới da này trên hình cộng hưởng từ và nó có màu trắng. Ça, c'est quoi? En blanc aussi. Cái màu trắng này là cái gì? Màu trắng thứ hai này là cái gì? Diploe. C'est le diploé. Đây là tủy xương sọ, lớp diploe nha. Đây là tủy xương sọ. Dans la voûte, il y a trois couches. Il y a la table externe qui est de l'os compact en noir, le diploé qui est la moelle osseuse jaune, en blanc quoi, et là la table interne qui est l'os compact qui apparaît en noir en IRM. Như hồi nãy tôi có nói ấy, thì cái xương sọ nó gồm có 3 lớp, thì cái lớp phản ngoài là cái xương đặc cho nên nó màu đen, thứ hai là tủy xương sọ thì nó có mô mỡ cho nên nó màu trắng, và thứ ba nữa là cái khoảng trong nó cũng là xương đặc cho nên nó có màu đen cho nên cộng hưởng từ. Les sutures entre les différents os, elles apparaissent en noir. On voit pas très bien, ici et là il y a les sutures. Đó, ở giữa các cái xương sọ thì chúng ta có thể thấy các cái khớp, thì khớp sọ nó màu đen. Là il y a le sinus blancheur supérieur ici. Vị trí này là xoang tĩnh mạch dọc trên. Donc ici les ventricules latéraux, ici et là. Đây là não thất bên, đây là não thất bên. Là, il y a un trou qui fait communiquer le ventricule latéral et le troisième ventricule, c'est le trou de Monro. Thông thương giữa cái não thất bên nó thông vào trong não thất ba qua cái lỗ này gọi là lỗ Monro. Le troisième ventricule il va communiquer avec le quatrième ventricule par la nuque de Sylvius. Não thứ ba thông với não thứ tư qua cái cống Sylvius. Ça va jusque là? Rồi tới đây các bạn thấy ổn không? Thấy được không? Alors on a déjà vu un peu à quoi servaient les différents lobes du cerveau. Bây giờ chúng ta sẽ nói sơ một chút qua mỗi một cái thùy não như vậy nó sẽ phụ trách cái chuyện gì.
Donc, au niveau du gyrus précentral, il y a le cortex moteur. Như nãy mình nói, chúng ta có cái hồi trước trung tâm, nó là cái hồi phụ trách về vận động. Au niveau du gyrus postcentral, juste en arrière du son de Rolando, on a le cortex sensitif. Ngay sau cái rãnh trung tâm thì chúng ta có cái hồi sau trung tâm, đó là cái vỏ não cảm giác. Vous voyez que les zones fonctionnelles ne correspondent pas à la taille de l'anatomie. Comme on se sert beaucoup de la main, la zone qui est destinée au mouvement de la main est très étendue, alors que la zone destinée au mouvement du pied est moins étendue. Các bạn lưu ý nhé, cái vùng cơ thể nào á mà mình có nhiều cái hoạt động, cái vùng đó có chức năng nhiều thì tương ứng cái bề mặt của vỏ não mà phụ trách cho cái vùng đó nó sẽ rộng. Ví dụ như các bạn thấy là thực tế cái diện tích của cái tay trên thực tế nó nhỏ nhưng mà cái hoạt động nó nhiều. Đó, thì cái diện tích vỏ não phụ trách cho cái tay nó rất là rộng so với cái chân, mặc dù nó to trên thực tế nhưng mà cái vỏ não cái vận động cái hoạt động không có nhiều, cho nên là cái vỏ não mà chi phối cho cái chân nó có chút xíu rồi. Votre tronc est plus grand que votre main, mais la taille qui sert à bouger la main est plus grande que la taille qui sert à bouger le tronc, parce qu'on ne fait pas des mouvements très fins avec le tronc, sauf les jeunes filles qui dansent. Ví dụ như các bạn thấy á, là cái thân người của mình, cái thân hình của mình, cái thân mình thì trên thực tế nó rất lớn, nhưng mà trên thực tế thì cái thân á, nó đâu có cái hoạt động gì đâu, trừ mấy cô mà đi múa bụng á thì cái thân mình mới làm việc nhiều. Trong khi đó cái tay của mình mặc dù nó nhỏ nhưng mà nó rất là nhiều động tác, thì các bạn thấy là cái vỏ não chi phối cho cái bàn tay nó to như thế này, trong khi cái thân mình nó có chút xíu à. Vous savez que l'hémisphère cérébral gauche commande les mouvements du côté droit du corps. Và các bạn cũng biết rằng là cái bán cầu mà ở bên trái thì nó chi phối cho vận động của cái thân người bên phải. Quelqu'un qui a une hémiplégie droite va chercher une lésion de l'hémisphère cérébral gauche. Cho nên là ví dụ trên lâm sàng các bạn có một cái người bị liệt ở người bên phải thì chúng ta phải đi tìm cái thương tổn não ở bán cầu trái. Les fibres nerveuses du faisceau pyramidal vont partir du cortex ici. Tại vì cái bó tháp đó, nó sẽ bắt đầu từ cái vỏ não ở vị trí này. Elles vont descendre dans la capsule interne ici entre les noyaux gris centraux. Sau đó thì cái bó tháp nó đi xuống phía dưới ở trong bao trong ở giữa các cái nhân xám trung ương này. Elles vont descendre dans le tronc cérébral et au niveau du bulbe, elles vont changer de côté. Và nó đi tiếp xuống dưới tới cái thân não thì đến cái hầm não thì nó sẽ bắt kéo sang đối bên, nó đổi hướng và nó kéo sang đối bên. Et après dans la moelle, elles descendent du côté droit et elles vont innerver le côté droit du corps. Đó, và khi xuống dưới ở tủy thì ví dụ như hồi nãy nó ở bên trái, nó đi sau khi nó bắt kéo xuống cái tủy bên phải, và như vậy thì nó tới cái phần cơ thể ở bên phải. Donc l'hémisphère gauche commande à la fois la motricité et la sensibilité du côté droit. Như vậy thì cái bán cầu ở bên trái nó sẽ chi phối cho vận động và cảm giác của nửa người phải. Ça ne marche pas pour toutes les fonctions. Par exemple, pour le langage, ça ne marche pas. Các cái chức năng, mọi cái chức năng khác thì nó đều hoạt động theo cái kiểu như vậy, tức là bán cầu trái thì chi phối cho bên phải. Riêng cái phần ngôn ngữ thì không theo cái luật này. D'habitude, les zones du langage, elles sont dans l'hémisphère cérébral gauche. Nhìn chung, phần lớn thì cái vùng ngôn ngữ là nó nằm ở bán cầu trái. Chez les gens qui sont droitiers, qui écrivent avec la main droite, qui jouent au foot avec le pied droit, les centres du langage sont du côté gauche d'habitude. Thông thường những người thuận tay phải, viết bằng tay phải, đá banh bằng cái chân phải thì cái vùng ngôn ngữ của họ sẽ ở bán cầu trái. Chez les gens qui sont gauchers, qui écrivent avec la main gauche, qui visent avec l'œil gauche, qui jouent avec le pied gauche, c'est plus variable. Đối với những người mà thuận tay trái, viết bằng tay trái, nhìn bằng con mắt bên trái nhiều hơn, đá banh bằng chân trái thì có nhiều cái thay đổi. Le plus souvent, ils sont encore dans l'hémisphère gauche. 80% des cas, les aires du langage sont dans l'hémisphère gauche, même chez le gaucher. 80% cái người mà thuận tay trái đó, thì cái vùng ngôn ngữ của họ vẫn ở bán cầu trái. Et parfois c'est de côté, ou parfois c'est à droite. Cái số còn lại thì có khi là vùng ngôn ngữ ở bên phải, hoặc cũng có khi là cái vùng ngôn ngữ của những người thuận tay trái ở cả hai bán cầu. Les principales zones fonctionnelles que vous devez connaître,
C'est le cortex moteur, le cortex sensitif et les zones du langage. Ba cái vùng chức năng mà các bạn cần phải xác định cho rõ, cần phải biết, cần phải nhận ra, đó là vùng vận động, vùng cảm giác và vùng ngôn ngữ. De savoir que la vision, c'est dans le lobe occipital en arrière. Cái vùng mà phụ trách cho thị giác là vùng chẩm ở phía sau. De savoir que la mémoire, c'est surtout la partie interne des lobes temporaux. Về cái phụ trách và cái vùng mà về trí nhớ, đó là cái phần trong của thùy thái dương. C'est le plus important. Đó là những cái điểm quan trọng nhất. Le lobe frontal, il sert à tout ce qui est un peu compliqué, au raisonnement, au jugement, au comportement. Cái phần mà thùy trán á, nó còn có phụ trách cho những cái phần mà về lý luận, về phần phán đoán, về phần hành vi. Le lobe pariétal, ça sert à la lecture, par exemple, à l'écriture. Cái phần thùy đính thì nó phụ trách cho cái phần đọc, phần viết. Si on vous enlève le lobe pariétal, vous ne pourrez plus écrire. Khi mà các bạn bị tổn thương của vùng thùy đính thì các bạn không thể viết chữ được. Ça sert aussi à se reconnaître dans l'espace, à savoir où on est. Ça sert à reconnaître les visages. Nó còn cái thùy đính này nó còn quan trọng nữa là nó là định vị trong không gian. Chúng ta biết là cái vị trí của chúng ta trong không gian như thế nào. Alors, quand je suis en train de vous parler, il y a plusieurs zones du cerveau qui travaillent chez vous. Khi mà tôi muốn nói với các bạn một cái chuyện gì đó thì trong não của tôi đó có nhiều vùng nó phải hoạt động. D'abord, vous entendez les sons avec le cortex auditif. Đầu tiên hết thì chúng ta nghe cái tiếng nói thì nó là có cái vùng thính giác. Il est en rose ici, on ne voit pas bien. Ça, c'est le cortex auditif. Đây là cái vùng gọi là vỏ não thính giác ở đây. Après, vous comprenez que ces sons sont des mots au niveau du cortex de l'aire de Wernicke ici. Tiếp theo nữa thì ở chúng ta có một cái vùng là vùng Wernicke để nó hiểu cái tiếng nói. Après, peut-être que ces mots, ils vous évoquent certaines images, ou je ne sais pas. Donc, il y a d'autres zones du cerveau qui vont travailler. Ở đây thì ví dụ như là khi mình nghe cái tiếng nói thì mình có thể mình hình dung được cái vấn đề mà cái vần đó nó như thế nào, cái màu gì. Đó thì có nhiều cái vùng khác nó cũng phải hoạt động nữa. Après, si vous voulez poser une question, posez pas beaucoup de questions, mais si vous voulez poser une question, vous allez fabriquer des mots dans l'aire de Broca ici. Khi các bạn muốn đặt một cái câu hỏi, các bạn có rất là nhiều câu hỏi, thì đây là cái vùng mà nó tạo ra cái tiếng nói. Si vous voulez parler, vous allez activer le cortex moteur de la bouche ici. Khi mà bắt đầu mà mình nói, đây là cái vùng mà tạo ra tiếng nói, và bắt đầu là nó sẽ kích hoạt tiếp cái vùng, đây là cái vùng vận động của cái miệng để chúng ta nói. Si vous avez peur de poser une question, il y a d'autres zones qui servent aux émotions qui vont travailler. Khi giờ chúng ta muốn nói mà mình sợ, mình chưa dám nói, thì có nhiều cái vùng khác của não nó sẽ hoạt động để nó kích thích, nó hỗ trợ cho cái việc nói này. Il y a plein de zones qui travaillent en même temps. Như vậy thì có nhiều vùng hoạt động khi mà chúng ta nói. Ces zones, elles sont reliées entre elles par des faisceaux de substances blanches. Và giữa những cái vùng này thì nó có các cái bó sợi để nó liên kết các cái vùng này lại với nhau. Alors on dit qu'on n'utilise que 10% du cerveau. Est-ce qu'on dit ça au Vietnam aussi? Người ta nói là trên thực tế thì mình sử dụng mới có 10% cái não của mình, thì không biết ông hỏi ở Việt Nam mình có phải vậy không? Ça c'est pas vrai. Thật ra không phải vậy. Et quand on dort, le cerveau il continue à travailler. Khi mà chúng ta ngủ thì cái não của chúng ta vẫn tiếp tục hoạt động. On peut regarder le cerveau travailler chez quelqu'un qui dort, en faisant l'IRM fonctionnel par exemple. On voit que le langage, tout ça, ça continue à travailler même quand on dort. Thì người ta đã làm những cái nghiên cứu, người ta sử dụng cái cộng hưởng từ chức năng đó, thì người ta khảo sát cái não của một cái người đang ngủ, thì khi cái não cái người đó mặc dù cái ngủ nhưng mà trên cái não những cái vùng ngôn ngữ nó vẫn hoạt động, và người ta thấy được cái hoạt động đó trên hình cộng hưởng từ chức năng. Là, par exemple, il y a un faisceau de substances blanches entre l'aire de Wernicke et l'aire de Broca pour le langage.
langage. Đây là giả sử như một cái bó chắc chắn nó liên kết giữa cái vùng quẹt viết kê và vùng focal. Alors, ces faisceaux, on peut les voir en faisant de l'IRM de diffusion, la tractographie. Để có thể thấy được những cái bó sợi đó thì đây là cái hình cộng hưởng từ gọi là hình diffusion, hình tractography, hình ảnh các cái bó sợi thần kinh. Là, par exemple, on a le faisceau corticospinal, le faisceau pyramidal, qui sert à la motricité. Ở đây thì các bạn thấy chúng ta có cái bó gọi là bó vỏ gai hay là gọi là bó tháp. Ce faisceau, on peut le voir en IRM de diffusion, comme ça. Đó, thì chúng ta có thể sử dụng cái kỹ thuật diffusion hình các bó sợi, chúng ta ghi được cái hình này. J'en reparlerai tout à l'heure cet après-midi. Chiều nay thì tôi sẽ nói về cái phần này. Ça peut être intéressant s'il y a une grosse tumeur pour savoir si le faisceau pyramidal il est refoulé en avant, en arrière, tout ça pour éviter de l'abîmer pendant la chirurgie si on veut opérer le malade. Thì cái hình mà bó sợi thần kinh này nó sẽ có lợi khi mà giả sử như đây chúng ta có một cái khối u não đi thì chúng ta sẽ xem được coi là cái bó sợi này nó bị đẩy ra trước, ra sau hay bên, hoặc là nó có dính sát vào trong khối u hay không, để người ta tiên lượng được là có những cái nguy cơ trong mổ và sau mổ. Alors maintenant, quand on fait la neuroradiologie, on ne peut connaître l'anatomie de tous les faisceaux, c'est très compliqué. Đó thì khi chúng ta làm về hình ảnh học thần kinh thì chúng ta cũng nên biết là có các cái bó sợi thần kinh nó liên kết các cái vùng khác nhau, nó rất là phức tạp. Heureusement, il y a des livres, il y a Internet pour nous aider. Thì nhưng mà may mắn thay là bây giờ trong sách vở trên internet thì nó có thể giúp cho các bạn mình có thể mở lên để mình tham khảo, mình tra cứu. Le plus important, c'est de savoir où chercher, c'est forcément de tout retenir par cœur. Vấn đề của các bạn là không phải là chúng ta học thuộc lòng, mà chúng ta biết là có những cái chỗ này và khi cần thì chúng ta mở ra để chúng ta tham khảo. Donc là, on a dessiné différents faisceaux en tractographie, en IRM. Đó thì người ta cũng vẽ ra sẵn những cái sơ đồ liên kết những cái vùng khác nhau đó, và dùng cái tractography để vẽ những cái bó sợi này. Đây là những cái bó sợi chắc. Donc là, par exemple, il y a le faisceau du langage entre l'herbe de Broca et l'herbe de Wernicke. Ví dụ như ở đây là cái bó sợi này là bó sợi liên kết giữa cái vùng Broca và vùng Wernicke để phụ trách cho cái ngôn ngữ. Là, par exemple, c'est les voies visuelles. Đây là cái đường thị giác, On a un nerf optique, dây thần kinh thị, le chiasme optique, giao hoa thị, les bandelettes optiques, giải thị, les radiations optiques. ria thị. Et ça, c'est un morceau de corps calleux. Và đây là một cái phần của cái thể chai. Ça ne fait pas partie des voies optiques. Và các bạn lưu ý cái phần của thể chai này nó không phải là trong đường thị giác. Si vous faites des images de tractographie, vous verrez c'est compliqué d'avoir juste les faisceaux qui nous intéressent et pas prendre d'autres faisceaux. Thì khi mà mình làm cái hình mà tractography hình các bó sợi thần kinh thì các bạn lưu ý có khi nó hiện lên luôn những cái bó sợi mà chúng ta không có quan tâm, nên chúng ta phải nhận dạng ra được. Alors vous savez, au niveau des voies optiques, il faut aussi connaître l'anatomie, parce que ça permet de comprendre, de chercher où trouver la lésion. Các bạn thấy đó là trên cái đường thị giác á, thì chúng ta cần phải biết các cái bó sợi nó đi như thế nào, thì theo cái lâm sàng và cộng với cái hiểu biết về giải phẫu thì chúng ta sẽ tìm được trên hình ảnh học cái vị trí mà thương tổn gây ra cái triệu chứng lâm sàng đó. Si vous avez une lésion d'un nerf optique, par exemple à cause d'un AIT, une cécité transitoire, donc la lésion du nerf optique doit donner une cécité qui va toucher la vision d'un seul œil. Ví dụ như bây giờ chúng ta bị một cái thương tổn mà của dây thần kinh thị một bên thì trên lâm sàng cái biểu hiện của nó sẽ là mù ở một mắt. Vous savez que les fibres nerveuses qui viennent de la rétine, il y en a une partie qui reste du même côté et une partie qui va croiser au niveau du chiasme optique, qui va changer de côté. Các bạn lưu ý ha, thì ở đây ví dụ như ở cái phần võng mạc thì các bạn thấy là có một bên là màu đỏ, một bên màu xanh, thì cái phần mà ở bên cái phần mà cái trường mũi này đó, thì nó màu đỏ đây, rồi nó sẽ có một phần là nó đi phía về bên này, còn có một phần đó là nó sẽ bắt chéo đó, thành ra mình sẽ phải để ý. Quand vous avez une tumeur de l'hypophyse, ça va comprimer le chiasme optique
Ví dụ như là chúng ta có một cái thương tổn ở giao thoa thị, ví dụ một cái thương tổn gì đó ở vùng yên, nó sẽ chèn ép vào trong giao thoa thị. Le trouble visuel, ce sera une hémipsie bitemporale, vous ne pourrez pas voir sur les côtés. Đó, thì như vậy thì trường hợp đó chúng ta sẽ bị gọi là bán quanh thái dương hai bên, tức là những cái gì mà ở phía ngoài, ở hai bên chúng ta không thấy được. Si vous avez une lésion ici, des radiations optiques, vous aurez une hémianopsie latérale homonyme. Còn ví dụ như ở đây chúng ta bị thương tổn ở cái vùng chẩm này thì chúng ta thấy là cái phần mà sợi màu đỏ, ở đây có một phần sợi màu đỏ, phần sợi màu đỏ. Thì nếu bị thương tổn ở đây, chúng ta trên lâm sàng chúng ta gọi là bán manh đồng danh. Chaque œil ne verra que la moitié de ce qu'il devrait voir. Đó, như vậy thì không phải là nghĩa là ở mỗi một cái con mắt vậy đó thì nó sẽ có một cái phần phía bên ngoài và cái phần bên trong. Quand vous avez une lésion ici, occipitale, vous ne pourrez pas voir comme ça et vous ne pourrez pas voir de ce côté. Les deux côtés comme ça, vous ne pourrez pas voir. Đó thì như vậy thì nếu mà chúng ta bị cái thương tổn chỗ này thì chúng ta nghĩa là cái hình đó chúng ta chỉ thấy được có phân nửa thôi, phân nửa của cái hình thôi. Donc le clinicien, il vous dit qu'il y a une hémianopsie bitemporale par exemple. Il vous dit pas ce qu'il cherche, c'est à vous de savoir que c'est l'hypophyse. Trên thực tế lâm sàng thì bác sĩ lâm sàng họ sẽ ghi cái gì cho bệnh trên cái yêu cầu. Ví dụ họ chỉ nói bệnh nhân này là bị bán manh thái dương hai bên, chứ họ không nói là đi kiếm cái gì. Đó, mà khi mình thấy bác sĩ lâm sàng ghi là bán manh thái dương hai bên thì bắt buộc mình phải đi tìm thương tổn ở giao thoa thị ở vùng yên. Si vous dites c'est une hémianopsie latérale homonyme, vous cherchez une lésion occipitale. Còn nếu mà ví dụ như bác sĩ lâm sàng ghi trên phiếu yêu cầu ghi là bệnh nhân bị bán manh đồng danh, đó, thì mình sẽ phải đi tìm thương tổn ở phía thùy chẩm. On va finir l'anatomie avec les vaisseaux, les territoires artériels. Chúng ta sẽ nghĩa là kết thúc cái phần giải phẫu này và trước khi đó thì chúng ta sẽ nói về cái giải phẫu của mạch máu và các vùng phân bố của mạch máu. Commencer par les artères. Chúng ta sẽ bắt đầu bằng các cái động mạch. Les artères qui sont destinées au cerveau, elles naissent de la crosse aortique. Các cái mạch máu mà để nuôi cho não thì nó sẽ xuất phát từ quai động mạch chủ. Après, normalement, il y a 3 artères qui naissent, on n'en voit que 2, mais normalement, il y en a 3. Xuất phát từ các cái quai động mạch chủ này thì để nuôi cho não chúng ta có 3 cái thân, trên hình này thì chúng ta thấy có 2 thôi. Première, c'est le tronc artériel brachiocéphalique. Đầu tiên hết là chúng ta có thân động mạch cánh tay đầu. Le tronc artériel brachiocéphalique, il va se diviser en deux, il va donner l'artère sous-clavière droite et l'artère carotide primitive droite. Động mạch thân cánh tay đầu nó sẽ chia ra thành động mạch dưới đòn và động mạch cẳng chung. La carotide primitive, elle va se diviser en carotide interne et en carotide externe. Động mạch cẳng chung sau đó nó lại chia đôi ra là động mạch cẳng trong và động mạch cẳng ngoài. Est-ce que vous savez reconnaître la carotide interne et la carotide externe? Các bạn có thể phân biệt được đâu là động mạch cẳng trong, đâu là động mạch cẳng ngoài không? La carotide interne, elle ne donne pas de branche au niveau du cou. Động mạch cẳng trong thì không có cái nhánh bên ở vùng cổ. La carotide externe, elle donne des branches au niveau du cou. Trong khi đó thì động mạch cẳng ngoài thì cho ra các nhánh ở vùng cổ. Et la carotide interne, elle est un peu élargie au début, c'est le bulbe carotidien. Cái động mạch cẳng trong á, thì cái khúc đầu của nó hơi rộng hơn một chút, chúng ta gọi là cái hành cảnh. Okay. Le TABC donne la sous-clavière droite et la carotide primitive droite. Như vậy nhắc lại, quay động mạch chủ, thân động mạch cánh tay đầu, động mạch dưới đòn, động mạch cẳng chung bên phải. Après, normalement, il y a une carotide primitive gauche et puis séparément une artère sous-clavière gauche. Trong khi đó thì cái động mạch cẳng chung ở bên trái thì nó xuất phát trực tiếp từ cái quai động mạch chủ, và xa ra một chút xíu nữa thì chúng ta sẽ có cái động mạch dưới đòn ở bên trái, nó cũng xuất phát từ quai động mạch chủ. La carotide primitive gauche, comme à droite, elle va donner la carotide interne et la carotide externe. Tương tự như bên phải thì động mạch cẳng chung bên trái, sau đó thì sẽ có động mạch cẳng trong bên trái và động mạch cẳng ngoài bên trái. Chaque sous-clavière donne une artère vertébrale. Mỗi cái động mạch dưới đòn, mỗi cái động mạch dưới đòn này nó sẽ cho động mạch đốt sống. L'artère vertébrale, c'est la première artère qui naît de l'artère sous-clavière.
Động mạch đốt sống là động mạch đầu tiên xuất phát từ động mạch dưới đầu. Les deux artères vertébrales, elles vont passer dans les trous transversaires des vertèbres, sur les côtés des vertèbres cervicales. Những cái động mạch đốt sống ở hai bên này nó sẽ đi vào trong lỗ mõm ngang của các cái đốt sống cổ. Elles vont rentrer dans le trou occipital et elles vont se réunir pour donner le tronc basilaire. Sau đó thì cái động mạch đốt sống này nó sẽ chui vào trong lỗ chẩm và nó hợp lại với nhau, nó tạo thành động mạch thân nền. Les carotides externes, elles donnent surtout des branches destinées aux muscles, à la peau. Ça reste surtout en dehors de la tête. Động mạch cảnh ngoài thì sẽ cho nha các nhánh để nuôi cho cái da và các cơ ở vùng mặt, thường là các cấu trúc ở ngoài sọ. Ça donne aussi de petites artères qui vont vasculariser la dure mère, l'artère méningée moyenne par exemple. Động mạch cảnh ngoài cũng cho ra những cái nhánh nhỏ để nuôi màng cứng, ví dụ như động mạch màng não giữa. L'artère méningée moyenne, elle passe dans la tête, mais elle reste sur les côtés. Rồi động mạch màng não giữa như vậy nó cũng sẽ chui vào trong các cái lỗ ở sàn sọ. La carotide interne, elle va rentrer dans la tête par le canal carotidien dans le rocher. Động mạch cảnh trong chui vào trong sọ ở trong ống động mạch cảnh ở trong xương đá. Elle va sortir du rocher par le trou déchiré antérieur et elle va se diviser en artère cérébrale antérieure et en artère cérébrale moyenne. Sau đó thì cái động mạch cảnh trong này nó sẽ chui ra khỏi cái sàn sọ ở cái lỗ rách trước và nó sẽ chia ra thành động mạch não trước và động mạch não giữa. Les deux artères vertébrales au-dessus du tronc occipital, donc elles donnent le tronc basilaire. Động mạch đốt sống ở hai bên, ở ngang mức của khoảng trên cái thân não, ở ngang mức thân não thì sau đó nó hợp lại thành động mạch thân nền. Le tronc basilaire, il va se diviser en deux artères cérébrales postérieures. Động mạch thân nền này, hai nhánh tận của nó là động mạch não sau hai bên. Alors maintenant, on décrit différents segments des carotides, des vertébrales. Bây giờ chúng ta sẽ mô tả chi tiết hơn từng cái đoạn của động mạch cảnh và động mạch đốt sống. On entend de plus en plus parler de ces segments avec la radiologie interventionnelle, la thrombectomie, tout ça. Il faut connaître le nom des segments. Người ta sẽ sử dụng tên của những cái đoạn của các cái động mạch đốt sống và động mạch cảnh này á, thì sử dụng nhiều trong cái phần mà hình ảnh học can thiệp. Ví dụ như người ta muốn lấy huyết khối, người ta mở rộng hay là người ta nói tổn thương gì đó thì định danh từng đoạn của các động mạch này thì sử dụng nhiều ở trong hình ảnh học can thiệp. Pour l'artère vertébrale, il y a le segment V1, c'est le premier centimètre de l'artère vertébrale, c'est juste à la naissance de la sous-clavière. Đối với động mạch đốt sống thì đầu tiên hết là mình gọi là đoạn V1, V là chữ vertebral ha. V1 là 1 cm đầu tiên, tức là ở ngay nơi xuất phát của động mạch đốt sống. Le segment V2, c'est toute la partie verticale ici de l'artère vertébrale. V2 là tất cả cái đoạn thẳng ở vùng cổ này. Le segment V3, c'est là où elle tourne comme ça. Sau đó thì các bạn thấy là đây là đoạn thẳng, nó bắt đầu là nó bẻ ra thành một cái hình vuông này, đó thì là đoạn V3. Le segment V4, c'est entre le moment où elle rentre dans la dure mère ici jusqu'au niveau du tronc basilaire. C'est le V4. V4 là cái nơi mà bắt đầu là nó chui vào trong cái màng cứng, nó đi xuyên qua cái màng cứng, nó chui vô cho tới lúc mà nó hợp lại thành động mạch thân nền, được gọi là đoạn V4. On n'aura pas les mêmes pathologies en fonction des différentes zones. Tùy theo mỗi cái đoạn như vậy thì chúng ta có những bệnh lý khác nhau. Par exemple, l'athérome, c'est surtout au niveau du segment V1. Ví dụ như chúng ta có những cái mảng xơ vữa thì chủ yếu là bị ở cái đoạn V1. Dissection, c'est surtout au niveau du segment V3. Nếu mà bóc tách động mạch đốt sống thì chủ yếu là ở đoạn V3. Alors ça, c'est une vue de dessus des artères de la tête. Đây là cái nhìn từ phía trên nhìn xuống ở trong não để mình coi các cái mạch máu ở cái vùng nền sọ. On a la carotide interne qui va se diviser en artère cérébrale antérieure et artère cérébrale moyenne. Động mạch cảnh trong sẽ chia ra thành động mạch não trước và động mạch não giữa. On a les artères vertébrales qui donnent le tronc basilaire. Động mạch đốt sống hai bên hợp lại thành động mạch thân nền và ra động mạch não sau hai bên. Donc à la fin, le tronc basilaire donne les artères cérébrales postérieures.
Đó, từ động mạch thân nền chúng ta sẽ có động mạch não sau hai bên. Avant, il va donner des artères cérébelleuses. Động mạch thân nền nó cũng có các cái động mạch tiểu não. On a 3 de chaque côté. Mỗi bên như vậy thì chúng ta sẽ có 3 cái động mạch tiểu não. L'artère cérébelleuse supérieure, l'artère cérébelleuse moyenne, l'artère cérébelleuse inférieure qui n'est pas dessinée ici, on appelle aussi la pica. Ở đây thì chúng ta có động mạch tiểu não trên, động mạch tiểu não giữa và ở dưới đó chúng ta có động mạch tiểu não dưới. Nhưng động mạch tiểu não dưới thì nó không có thấy trên cái hình này và nó cũng không phải xuất phát từ cái động mạch thân nền. Vous savez qu'il y a des communications entre d'une part les carotides et le réseau vertébrobasilaire, dans la communicante postérieure ici. Để nối giữa cái hệ thống cái động mạch ở phía trước, tức là động mạch cẳng trong và cái động mạch não sau, thì chúng ta sẽ có động mạch thông sau. De chaque côté, la communicante postérieure est entre la carotide et l'artère cérébrale postérieure. Thì ở hai bên, mỗi bên vậy thì chúng ta sẽ có cái động mạch thông sau. Động mạch thông sau sẽ nối động mạch cẳng trong và động mạch não sau. En avant, il y a une communication entre les deux territoires carotidiens par l'artère communicante antérieure entre les deux cérébrales antérieures. Ở phía trước thì chúng ta cũng có một cái nhánh để nối hai cái hệ động mạch cảnh ở hai bên lại. Thì ở đây chúng ta có cái động mạch gọi là động mạch thông trước. Ces communicantes, c'est utile quand on bouche une artère à cause d'un accident vasculaire cérébral, par exemple, ou de latéraux. Ça permet de prendre en charge le territoire parfois qui a été bouché. Các cái động mạch thông này, động mạch thông trước và động mạch thông sau này thì nó rất là quan trọng. Khi mà chúng ta có một cái mảng vữa nó làm hẹp một cái mạch máu, hoặc là có một cái huyết khối nó làm tắc một cái mạch máu, thì chính nhờ qua các cái động mạch thông này mà máu nó được từ các cái vùng khác nó chi phối cho cái vùng mà bị tắc kia. Cette région s'appelle le polygone de Willis. Vùng này được gọi là Diac Willis. L'anatomie elle est variable, il y a des gens qui ont polygone de Willis en entier, parfois il manque une communicante d'un côté et de l'autre. Thì các cái dạng khác nhau của cái Diac Willis này thì nó rất là thay đổi. Có người thì cái Diac Willis này nó đầy đủ hết các cái nhánh như thế này, nhưng mà có người thì thiếu một cái nhánh này, thiếu một cái nhánh kia. Parfois il manque ce segment de la partie initiale de l'artère cérébrale antérieure, le segment A1 ici. Có người thì ở đây chúng ta thấy là từ động mạch cảnh, từ động mạch cảnh trong mình sẽ có động mạch não giữa, động mạch não trước. Thì cái đoạn đầu của cái động mạch não trước này mình gọi là đoạn A1. A là anterior là trước đó, thì cái đoạn này gọi là đoạn A1. Có người không có cái đoạn A1 này. Parfois il manque la communicante antérieure ou la communicante postérieure. Có người không có cái động mạch thông trước, có người không có cái động mạch thông sau. Parfois il manque le début de l'artère cérébrale postérieure, le segment P1. Có người thì ví dụ như ở đây mình thấy động mạch não sau, thì cái đoạn đầu tiên từ động mạch thân nền đến tới động mạch thông sau này gọi là đoạn P1. Thì có người không có cái đoạn P1. Thì ở đây hồi nãy mình thấy là trong cái động mạch từ động mạch thân nền khi mình nói mình sẽ có động mạch tiểu não trên, động mạch tiểu não giữa và có động mạch tiểu não dưới. Thì ở trong đây về mặt thuật ngữ thì cái động mạch tiểu não giữa thì nó chính là động mạch hai can, tức là động mạch tiểu não trước dưới. Hai cái đó là một. Ra nhiều khi trong cái bài dịch thì mình sẽ thấy có những lúc là động mạch tiểu não giữa, có lúc là động mạch hai can. Là on a les différents segments des artères dans la tête. Bây giờ chúng ta sẽ xem các cái đoạn khác nhau của các cái động mạch mà cái phần ở trong não. On en entend beaucoup parler, il faut bien connaître ça si vous faites de la thrombectomie pour les accidents. Đó thì các bạn cần phải biết các cái đoạn này, tại vì khi mà chúng ta lấy cái huyết khối á, thì người ta sẽ nói là người ta lấy huyết khối ở cái đoạn nào. Donc là on a la carotide interne de face, l'artère cérébrale antérieure, l'artère cérébrale moyenne. Đây là cái hình chụp mạch máu mà nhìn thẳng từ trước tới, thì đây là động mạch cẳng trong ha, thì đây là động mạch não giữa, xin lỗi, đây là động mạch não trước, chữ A là anterior là não trước, còn đây là động mạch não giữa ha, cái đồ to gian thì chữ M. Donc la partie horizontale de l'artère cérébrale moyenne, c'est le segment M1.
M1 là đoạn nằm ngang. La partie verticale ici, c'est le segment M2. Đoạn đứng thẳng là đoạn M2. À la fin du segment M1, l'artère sylvienne se divise en 2 ou 3 branches d'habitude. Thường thì ở hết cái đoạn M1 này, trước khi mà nó quẹo lên như này thì ở chỗ đây nó sẽ chia ra thành 2-3 nhánh. Segment M1, segment M2, segment M3, segment M4. Đó, thì như vậy thì đây là đoạn M2, đoạn M3 và đoạn M4. Si dans l'ischémique aiguë, dans les premières heures, on sait que la thrombectomie est efficace lorsque l'artère est bouchée de façon proximale, soit la carotide interne, soit M1. Au-delà, c'est pas démontré que la thrombectomie soit utile. Thì các bạn biết rằng là trong trường hợp mà tai biến mạch máu não đó, thì mà mình sẽ xem xét có chỉ định lấy cái cục máu đông hay không. Thì cái việc là lấy máu đông đó nó chỉ hiệu quả nếu mà cái huyết khối nó nằm ở động mạch cảnh trong hoặc là nằm ở cái đoạn M1, chứ còn nếu mà nó ở cái đoạn M3, M4 thì nó không có làm cái lấy huyết khối được. La cervical antérieure, il y a le segment A1 ici, segment A2, segment A3. Đó, còn đây là đoạn A1 của động mạch não trước, đoạn A2 của động mạch não trước và đoạn A3 của động mạch não trước trên cái hình chụp mạch máu mà nhìn thẳng. Ce sont des vues de l'angio-MR artérielle. Đây là cái hình chụp mạch máu bằng cộng hưởng từ MRA mà chụp động mạch. C'est une vue de face, une vue de côté, une vue de dessus. Đây là cái hình mà người ta nhìn ở mặt thẳng từ trước tới, nhìn thẳng. Đây là hình nghiêng và cái này chúng ta nhìn từ trên xuống. De face, on a deux artères vertébrales, les troncs basilaires, les carotides internes. Thì các bạn thấy nhìn thẳng thì chúng ta sẽ có động mạch đốt sống hai bên hợp lại thành động mạch thân nền. Còn đây là động mạch cảnh hai bên. Donc voilà, pica, laica, l'artère cérébrale supérieure, l'artère cérébrale postérieure. Ở đây nếu chúng ta nhìn kỹ thì chúng ta sẽ thấy đây là động mạch pica, động mạch tiểu não sau dưới. Rồi động mạch AICA tức là động mạch tiểu não trước dưới hoặc là động mạch tiểu não giữa. Đây là động mạch tiểu não trên. Đó, và trên cùng hai nhánh tận của nó là động mạch não sau hai bên. Donc on a la carotide avec la cérébrale antérieure, l'artère cérébrale moyenne. Còn về phía phần động mạch cảnh trong thì đây là động mạch não trước, đây là động mạch não giữa. La carotide elle donne aussi une branche destinée à l'artère ophtalmique qui naît par ici, vers là. Động mạch cảnh trong nó sẽ có một cái nhánh để lưu cho mắt, chúng ta gọi là động mạch mắt, thì nó sẽ đi hướng ra phía trước, chúng ta thấy được trên hình sagittal. Parfois il y a des communications anormales, des artères qui existent normalement chez l'embryon, qui disparaissent, parfois persistent. Thỉnh thoảng thì chúng ta có một cái số cái gọi là nó hơi như là dị dạng những cái biến thể của giải phẫu, tức là nó còn tồn tại những cái động mạch trong phôi thai. Une seule qui est un peu fréquente, c'est l'artère trigéminée. Một cái động mạch mà thường hay gặp mà trong những cái biến thể này gọi là động mạch sinh ba. Une personne sur 200. 200 người thì có một người còn tồn tại cái động mạch sinh ba này. C'est une artère entre la carotide et le tronc basilaire. Đây là cái động mạch thông nối giữa cái động mạch thân nền và cái động mạch cảnh trong. Les autres sont beaucoup plus rares. Các cái động mạch ở bên dưới thì ít gặp hơn. Chaque artère vascularise une zone particulière du cerveau. Mỗi cái động mạch như vậy thì nó sẽ chi phối một cái vùng đặc biệt của não. Vous devez bien connaître les différents territoires artériels. Các bạn cũng cần phải hiểu rõ cái ranh giới của các cái vùng này. L'artère cérébrale antérieure en bleu, elle vascularise la face interne des hémisphères cérébraux. Động mạch não trước thì đây ta thấy cái màu tím thì các bạn thấy là động mạch não trước nó chi phối chánh là mặt trong của não. Ça va très loin en arrière, c'est les 4/5 antérieurs, ça va presque jusqu'au niveau du lobe occipital. Ở mặt trong của não ha, mặt trong của não thì cái phần ở mặt trong của não này nó đi ra phía sau rất là nhiều, và cái phần của động mạch não trước là nó chiếm 4/5 cái mặt trong của não. L'artère cérébrale postérieure, elle vascularise le lobe occipitaux, puis la face interne et la temporaux. Cái phần còn lại là ở đây màu xanh lá này là vùng chi phối của động mạch não sau, nó sẽ chi phối cho mặt trong của tùy chẩm và cái mặt dưới của cái tùy thái dương.
L'artère cérébrale moyenne, elle a le territoire le plus large, vascularise la plus grande partie là, de l'hémisphère cérébral. Cái động mạch não giữa hình tam giác này là nó chi phối cái phần rộng nhất của não. Alors, dans le territoire cérébral moyen, le territoire sylvien, on distingue le territoire sylvien superficiel et sylvien profond. Đối với cái động mạch não giữa hay còn gọi là động mạch sylvien thì người ta sẽ chia ra hai phần là động mạch não giữa nông và động mạch não giữa sâu. Le territoire sylvien profond, c'est les noyaux bicentraux et la capsule interne. Động mạch phần vùng chi phối của động mạch não giữa mà sâu thì nó sẽ chi phối cho cái nhân đuôi, nhân bèo, nhân đậu và cái phần bao trong. Le territoire sylvien superficiel, c'est surtout le cortex, la substance blanche sous le cortex. Cái phần mà gọi là vùng chi phối của động mạch não giữa nông là nó phần chi phối cho cái phần vỏ não và cái chất trắng ở dưới vỏ. Ça, ce sont des images de perfusion, on en reparlera tout à l'heure, qui montrent un AVC dans le territoire sylvien droit. Đây cái hình này gọi là hình CT tưới máu não. Lát nữa thì trong cái phần kế tiếp chúng ta sẽ nói kỹ hơn. Thì trên cái hình này để cho thấy là một cái thiếu máu nuôi của vùng chi phối của động mạch não giữa nông. Vous savez, quand une artère se bouge, pendant les premières heures, on ne voit pas grand-chose sur le scanner sans injection. Khi mà có một cái tai biến mạch máu não, một cái mạch máu nó bị tắc trong những cái giờ đầu tiên á, thì trên cái hình CT có khi chúng ta không có thấy được gì nhiều. Au bout de plusieurs heures, la zone qui est ischémiée va devenir hypodense. Vài giờ sau thì cái vùng não bị thiếu máu nuôi nó sẽ giảm đậm độ trên hình CT. C'est important de faire le diagnostic précocement parce que le traitement il marche seulement dans les premières heures, après c'est plus efficace. Và cái việc mà nhận ra phải chẩn đoán được cái tai biến mạch máu nuôi sớm đó, nó rất quan trọng, tại vì cái việc mà điều trị sớm thì nó có hiệu quả. Si on fait une injection de bruit de contraste, on peut voir où il circule bien et où il circule mal. Chúng ta sẽ tiêm thuốc cản quang vào trong mạch máu để xem thử coi là cái mạch máu này nó còn lưu thông tốt hay không. On peut faire deux sortes de séquences. On peut faire une séquence, un angioscanner pour voir les grosses artères où elles sont touchées. Chúng ta sẽ làm hai cái thì. Một cái thì thứ nhất là một cái thì để xem các cái động mạch lớn, tự coi các cái động mạch lớn nó có thông hay không. Et on peut faire une séquence de perfusion qui ne va pas montrer les grosses artères, mais qui va montrer la circulation au niveau des tout petits vaisseaux, des capillaires. Và chúng ta cũng có thể làm tiếp một cái thì khác đó là cái tưới máu nuôi. Thì chúng ta sẽ không thấy các cái thân động mạch lớn mà chúng ta thấy là các cái mạch máu nhỏ, các cái phần mao mạch. Chez ce malade, on voit que le sang ne circule pas bien sur la séquence de perfusion dans la majeure partie du territoire sylvien. Thì ở đây chúng ta thấy là cái máu trên như cụ thể trên cái bệnh nhân này thì vẫn còn thấy cái máu nó còn lưu thông được trong cái vùng chi phối của động mạch não giữa. Selon la sévérité du taux de perfusion, on sait que là où c'est rouge, c'est déjà mort, et là où c'est vert, ça ne circule pas bien, mais c'est encore vivant, on peut sauver la zone verte. Thì ví dụ như trên cái hình tưới máu nuôi này, ở trên cái hình này ấy, cái gì màu đỏ đó là cái mô não là đã chết rồi, còn cái màu xanh lá là cái mô não nó vẫn còn sống. Đó thì tùy theo cái mức độ là cái phần chết với lại cái phần mà nó còn sống đó, nó lớn hay nó nhỏ thì người ta sẽ quyết định là người ta can thiệp để người ta cứu cái phần mà còn sống. Parfois, quand on bouche une artère, c'est pas tout le territoire qui est atteint. Parfois, il y a juste une partie qui va souffrir. Thì khi mà một cái mạch máu nó bị tắc, không phải toàn bộ vùng chi phối của nó là cái mô não bị chết hết, mà nhiều khi chỉ có một phần nhỏ trong cái vùng chi phối của cái động mạch bị tắc đó mới bị thương tổn mà thôi. Communication entre le territoire sylvien et les artères cérébrales antérieures ou les artères cérébrales postérieures. Lý do là tại vì nó vẫn còn có cái bàn hệ thông nối giữa vùng chi phối của động mạch não giữa với vùng chi phối của động mạch não trước chẳng hạn, hoặc là vùng chi phối của động mạch não giữa với động mạch não sau. On peut avoir des bonnes collatérales ou des mauvaises collatérales. Deux personnes qui bouchent la même artère, ils auront des AVC de taille différente. Thì chúng ta cũng cần phải biết rằng là cái bàn hệ giữa các cái nhánh mạch máu đó có tốt hay không. Đó thì tại vì tùy theo cái bàn hệ đó mà ví dụ như cũng là tắc một cái động mạch hết, nhưng mà một cái người
mà có cái bàn hệ tốt thì cái vùng thương tổn nó sẽ nhỏ hơn là một cái người mà có bàn hệ không tốt. Rồi các bạn thấy ổn không? Cái này mình thấy được không? On arrête là pour l'anatomie, vous avez des questions? Các bạn có câu hỏi gì không? Các bạn có câu hỏi gì mình cứ hỏi. Pas de questions, vous savez tout. Je peux vous poser des questions tout à l'heure. Thì nếu mà các bạn có câu hỏi thì mình nghĩ cái nào một chút xíu tôi hỏi các bạn.